Xin chào anh chị em, chúc anh chị em một ngày vui vẻ. Ở đây gió quá nó bay tóc hết. Hôm nay thì Tuấn đang có mặt tại quận 12. Hôm nay Tuấn ghé thăm một người bạn mà đã khá là lâu rồi mình không gặp nhau. Nhưng mà hôm nay thì mình gặp lại bạn và mình được biết là bạn có mở một cái tiệm kinh doanh một sản phẩm cũng khá là đặc biệt. Nên hôm nay mình đến mình quay review cho anh chị em xem. Ok, bây giờ mời anh chị em theo chân mình. Và ở phía xa xa kia thì mình đã thấy cái tiệm của bạn ha. Bây giờ mình đi vào trong các bạn ha. Ở đây có địa chỉ là 24/5 phường Trung Mỹ Tây 12, khu phố 6, phường Trung Mỹ Tây, quận 12 ha. Tiệm của bạn có tên là Mel W Room. Ở đây mình đã thấy một số chú mèo rồi nè các bạn, ở phía bên ngoài nè. Bây giờ mình xin bạn vào trong mình quay ha. Không biết là bạn ở đâu rồi. Ồ, hello anh. Ồ, sao được đâu hello, sẵn hay vậy? Lâu quá không gặp anh. Lâu không gặp Quân. Dạ rồi anh. Thì hôm nay như có hẹn với em rồi đó thì anh đến, anh thứ nhất là thăm em, thứ hai là anh đến anh quay về cái tiệm của em cũng như là những sản phẩm mình trưng bày là gì để cho các bạn trên kênh anh xem á. Thì Quân không biết là Quân có thể dẫn anh và các bạn tham quan tiệm mình không? Dạ rồi, xin mời các bạn và các anh cùng ghé tham quan qua shop của em nha. Ở đây thì em có hai mô hình kinh doanh chính á. Thì mô hình kinh doanh đầu tiên của em như anh Tuấn đã biết là em kinh doanh về mèo, là tiệm mèo Mel Room của em. Ở đây anh thấy em còn một cái ở trên đó mình là cũng là kinh doanh mèo luôn hả em ạ? Dạ không, ở trên đó là em kinh doanh mô hình thứ hai của em là em làm bên em bán về bên động vật chân khớp cũng như là côn trùng của anh. À, côn trùng, động vật chân khớp. Dạ. À, là mấy con bọ, mấy con này kia hả? Dạ đúng rồi, em chuyên môn nhiều nhất là về nhện tarantula. Đó cũng là một cái dòng thực sự là không phải gọi là mới ở Việt Nam nhưng mà rất ít được phổ cập ở Việt Nam là tại vì chưa có nhiều người họ mở rộng cái mô hình này ra ở Việt Nam mình nhiều lắm. Ok, còn cái phòng này là bên trong phòng này của em là một cái phòng chăm sóc nhện tarantula luôn nhưng mà size kích thước nhỏ hơn. Tưởng đâu là cái room để phòng ngủ nghỉ ngơi chứ. Dạ không ạ. Ok, mình sẽ nói về cái ở trên lầu này và trong room này sau ha. Dạ. Bây giờ em sẽ hướng dẫn anh và các bạn một số cái loại tên rồi một số cái đặc tính của mèo ha. Dạ rồi, em sẽ cùng dắt anh và các bạn giới thiệu qua về các bé cũng như là tên của các bé ha. Dạ rồi, ở đây em có một bé này thì bé tên là em bé. Tên là em bé. Dạ đúng rồi, tại vì vợ em thương bé lắm. Anh thấy con này nó nhõng nhẽo nhất ở đây nè. Dạ bây đúng giờ rồi. đi vào là anh cứ nằm đó. Con này là giống đực hay cái? Dạ bé là cái anh. Dạ và bé là anh lông ngắn màu lý lắc, Munkin. Bé là chân lùn của anh. Như thế nào để mình nhận biết được nó là con anh lông ngắn? Tại vì anh thấy cái con này nè với con kia nó hình dáng thì nó mập khác nhau ha. Dạ. Nhưng mà ngoài trừ cái mập ra thì anh thấy cái màu sắc nè. Dạ. Rồi tên gọi thì làm sao để mình nhận biết được cái tên gọi như vậy? Dạ tại vì theo anh lông ngắn á, thì nó là một cái tên dòng thôi. Thì các bé được chia ra theo nhiều bảng màu. Thì bé này cũng là một bé anh lông ngắn luôn anh. Nhưng mà bé này là màu bicolor, có nghĩa là hai màu trộn lại với nhau theo tông màu trắng và màu này gọi là màu xám xanh. Thì nước ngoài họ hay gọi là blue. Đây là xám xanh anh. Và đây là một cái tông khác của blue. Thì tông này gọi là lý lắc. Tông đó gọi là lý lắc. Dạ đúng rồi. Bé này hơi dành địa bàn ha. Dạ đúng rồi, hơi cọc tính một xíu. Thì hai bé ở đây á, tuy là hai cái màu lông khác nhau nhưng mà hai bé đều có chung một cái tập tính giống nhau là đều thích chơi với chủ nhân. Nhưng mà mỗi bé nó lại đều có một cái tính tình khác nhau. Như bé này anh có thể quan sát thấy là bé này tính của bé hơi cọc tính một xíu. Nó hơi quạo ha. Dạ đúng rồi, nhưng mà bé này thì lại khá là thân thiện với lại chủ. Dạ. Tụi này nó ăn rồi nó giống nhau không em? Dạ, chế độ ăn của các bé thì em cho ăn rất là giống nhau. Thì các bé bình thường á là em sẽ cho ăn làm ba bữa. Thì sẽ có 2 bữa là bữa sáng và bữa chiều á là em sẽ cho các bé ăn hạt. Và hạt sẽ là hạt riêng của các bé. Thì rồi buổi tối á, là em sẽ bổ sung thêm cho các bé ăn thêm pate. Là pate ở đây là em sẽ là pate nhập khẩu và cũng như là pate ở nhà em tự làm cho mấy bé luôn. Dạ. Nó cũng khá là công phu ha. Dạ, anh nghĩ là thí dụ như mình cứ ăn cơm ăn gì đó cái mình luyện cho nó ăn thôi. Dạ, cái đó là quan niệm thời xưa của ông bà nuôi mèo thôi. Nhưng mà bây giờ mèo thì nó hơn thế, nó là thú cưng cho nên nó sẽ đáng được nhận lấy những cái tình yêu thương và cũng như là sự cưng và chăm sóc
Và thú cưng nó không những là nó nằm ở thú cưng nữa, đối với em thú cưng cũng như là một cái tài sản của mình vậy đó, cho nên là em sẽ cố gắng giữ tài sản của em một cách đẹp nhất. Là em sẽ chăm sóc nó giống như một chiếc xe, nó cũng sẽ cần nhớt tốt, nó cũng sẽ cần được bảo dưỡng, cũng sẽ cần được chăm sóc, cũng sẽ cần được xăng tốt, thì mèo cũng sẽ vậy, sẽ cần một nguồn nước sạch. Thì mấy bé ở đây chén bát mấy bé ăn á, em đều rửa hàng ngày, một ngày em rửa 2 lần. Và đồ ăn em sẽ đổi khẩu phần theo tuần nữa để cho mấy bé, tránh mấy bé bị ngán nữa. Rất là công phu nha các bạn. Dạ. Một môn chơi nào cũng cần sự đầu tư và kiến thức. Dạ. Rồi thì theo mọi người ở đây thấy á, thì mèo á, thì mọi người thường thích á, là mấy bé ăn qua bộ lông. Nhưng mà mèo không những nằm ở cái chuyện là về lông nữa, thì ở đây chúng ta sẽ có thêm một cái dòng mèo mới. Nó sẽ mất đi lông nhưng mà nó sẽ đổi lại được một cái tình cảm rất là ấm áp, cũng như là một cái tình thương dành cho chủ hơn cả một con mèo nữa. Và em sẽ mời anh cùng quay qua bé. Là con này lúc nãy mình có nói tới nó rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Bé này bé đặt tên, em đặt tên bé là Nút, có nghĩa là không mặc quần trần truồng á. Dạ. Thì bé là một giống Sphinx đực. Thì giống Sphinx này á, tuy nó không có lông nhưng mà đổi lại á, là cái dòng này nó rất là khôn anh. Nó rất là khôn và rất là quấn chủ. Và mấy bé này có thể dành một ngày trên 12 tiếng để nằm ngủ với chủ luôn. Và rất thích được vuốt ve, cưng chiều. Và giống Sphinx này nhiều người mới nuôi họ khá là sợ, họ không có dám rờ tại vì họ sợ rờ vào da. Nhưng mà thực sự là mấy bé không có phải vậy nha. Mấy bé sẽ có trên mình một cái xíu lông ha. Đúng rồi, cái đó là lông tơ giống em bé đó. Cảm giác chút xíu lông chứ không phải là nó không có lông hả? Dạ đúng rồi. Ở cái con này thì cái độ đẹp nó được phân định như thế nào em ha? Tại vì anh thấy là những con khác á, thì mình lông nhiều nè, rồi màu sắc lông nè. Còn con này thì khi mà mình phân định độ đẹp nó là như thế nào? Nó nhăn hay nó như? Dạ đúng rồi, thì mấy bé này á thì ở bên nước ngoài họ còn chơi về tai xoắn, gọi là elf, là elf dịch nghĩa ra là yêu tinh đó anh. Là tai xoắn này nó còn chia theo các cái cấp độ xoắn nữa. Rồi theo cái gọi là nhăn, rồi chân cao chân thấp. Ở đây cũng có chân thấp nữa nha anh. Có lùn nữa. Dạ đúng rồi, và tụi này nó cũng có màu bicolor nữa. Nó sẽ có một cái mảng lông màu đen nữa. Nó sẽ có một số cái mảng da màu đen. Rồi và mấy bé ở đây á, bé này á thì theo em thấy á, là bé được là vừa nhăn với lại tai xoắn. Dạ. Và mấy bé này người ta còn chia theo màu mắt nữa. Nó có những bé phân theo mắt 2 màu nữa anh, là odd eye á. Thì bé ở đây của em là một bé bình thường thôi, mắt 1 màu thôi. Nhưng mà ở đây em vẫn có một số bé có mắt 2 màu luôn. Ở cái sản phẩm mà nó có độ đẹp như vậy thì giá thành nó khoảng bao nhiêu? Dạ thường thì mấy bé này nó sẽ dao động từ 15 cho đến 45 triệu tùy vào hình thể cũng như là cái độ đẹp của bé. Thông thường thì tuổi thọ mèo này mình nuôi được bao? Thì theo em được biết á, thì các bé mèo mình có thể nuôi được từ 7 cho đến 14 năm. 7 tới 14 năm? Dạ đúng rồi. Cũng ok ha. Tại vì mình thấy là thí dụ như là một cái bạn thanh niên hoặc là một bạn nữ nào đó mà mình có điều kiện nuôi, rồi nuôi một chú mèo cưng như vậy nè, thì nó theo mình suốt hành trình 10 mấy năm. Dạ đúng rồi. Nó cũng mang lại cho mình rất là nhiều niềm vui á. Dạ. Thì bé cũng được gọi như là bạn đời của mình vậy đó. Nhiều khi bé còn bền hơn cả một chiếc xe của mình nữa. Bạn này mình thấy rất là quấn nè, người nè. Mình nãy giờ đưa tay thì nó tới, nó thân thiện lắm. Nó rất là đáng yêu à. Dạ. Cũng sẽ có nhiều người họ thích mèo có lông hoặc là không lông, nhưng mà em sẽ cùng giới thiệu cho anh các bạn qua một cái giống mèo về cái độ đẹp, về độ hoang dã. Đây là giống mèo Maine Coon. Đó, sở hữu ở bên ngoài một cái nét hoang dã cũng như là gây cho người ta khá là sợ khi mà nhìn từ ánh mắt nhìn đầu tiên, nhưng bé lại cực kỳ thân thiện. Nhìn nó dữ ha. Dạ. Nhìn nó như một con cọp, con sư tử vậy đó. Dạ. Nhưng mà bé lại rất là hiền lành anh. Và bé này em mua ở bên nước ngoài cũng dịch vụ cũng giống như em vậy đó. Là em mua bé từ lúc bé mới sinh sản ra, và ở bên nước ngoài họ cũng cung cấp cho em hình ảnh tư liệu của bé từ lúc nhỏ cho đến lúc ship về Việt Nam cho em luôn. Và đến giờ em vẫn update thông tin cho trại hàng ngày để cho trại họ cho em chế độ dinh dưỡng ăn cũng như là chế độ chăm sóc qua từng thời kỳ của bé để kích cái form của bé lớn hơn nữa. Dạ. Thì nếu mà trại họ cung cấp sản phẩm cho mình như vậy, thường là thí dụ như là họ gửi về cho mình sản phẩm, mình sinh sản và lại tạo ra, thì họ có sau này họ có bảo đảm cho mình về cái thuần chủng không ta? Dạ có anh. Thì thường khi mà bán á, thì họ sẽ cung cấp cho mình một cái tờ giấy khai sinh. Dạ đây em sẽ cùng cho mọi người xem qua cái tờ giấy khai sinh của bé. Này là cái giấy khai sinh. Dạ đúng rồi.
Thì cái giấy khai sinh này sẽ show cho mình coi về cái phả của bé Gia qua phả, từng đúng đời. rồi. Dạ. Và khi mà mình xin cái sản phẩm này mình xin tiếp tục thì mình có được cập nhật gia phả lên không? Dạ được anh, và mình sẽ đi qua một cái hội Sài Gòn Cat Club để mình hay quá ta. xin giấy phép cho bé về bày con của bé. Như vậy thì mình có mình được cái nêu tên lên, mình được có sự uy tín về cái độ thuần chủng. Dạ đúng rồi. Cũng hay. Như vậy thì sản phẩm khi mình làm ra sẽ dễ được tiếp nhận hơn ha. Dạ đúng rồi. Anh thấy là ở đây em có một bé đực ragdoll. Thì ở đây bên em là vợ em là chuyên cung cấp đặc trưng 2 dòng là anh lông ngắn, mọi loại dòng màu và cũng như là ragdoll. Thì ở đây em có các bé ragdoll baby. Ô, nhiều ragdoll dữ. Dạ, đây là mấy cái con bé. này mắt nó lạ lắm này các bạn. Cái con mắt nó xanh mà cái tròng bên trong cảm giác nó hơi đỏ ha. Dạ đúng rồi. Thì mấy bé ragdoll này là cái màu mắt của nó sẽ là màu xanh dương. Nếu như mà anh ra nắng thì cái màu mắt của bé sẽ hơi có một cái lớp màng đỏ bên ngoài, hay người ta còn hay gọi nó hơi giống albino á. Nhìn cái con người bên trong nó cảm giác nó đỏ các bạn ha. Dạ đúng rồi. Đẹp quá. Ở cái dòng này thì cái nhận diện độ đẹp nó như thế nào em? Dạ nó sẽ chia qua theo màu lông, màu mắt, độ dày của lông, cũng như là về form hình thể của con mèo. Cái tướng form đứng này. Dạ đúng rồi. Thì ở đây em chơi á, thì em sẽ có những cái form nhất định, như bé này là một cái form lông dài và mặt nhọn. Đây em có form lông dài mặt nhọn ở đây. Bé này sẽ gọi là bé mặt nhọn. Dạ. Thì ở đây em có 2 bé ragdoll nè. Thì ở đây nãy em giới thiệu bé này là bé mặt nhọn nè. Thì ở đây em sẽ có thêm một bé nữa là form to, mặt vuông. Đây, form bự to, hơn đúng không? Nó bự hơn. Tuy nó trung tháng nhưng mà nó bự hơn đó nha anh. Nó bự hơn bé kia nhiều và mặt nó vuông. Con này nhìn nó chắc cú hơn nè. Dạ đúng rồi. Cơ bắp hơn ha. Dạ đúng rồi. Thì bé này đổi lại là cái lông của nó sẽ ngắn hơn so với bé này xíu, và nó ít bờm hơn. Bé này nó sẽ có bờm. Đây. Những cái con này nè, anh thấy có những con nó có đốm ở trên mặt á. Có đốm như vậy đẹp hơn hay là không đốm đẹp hơn? Dạ thường thì người ta sẽ chia nó theo bộ màu anh. Thì mấy bé này lúc nhỏ nó sẽ chưa có hiện dần những cái đốm này ra đâu. Càng ngày nó càng lớn ra. Dạ đúng rồi, càng lớn nó sẽ tối màu dần lại. Anh tưởng cái này là sắc thể ở trong cái da nó mọc ra lông như vậy. Dạ không anh, tụi này nó rất là hay, nó sẽ rụng lông thường xuyên. Thì nó sẽ rụng theo mảng. Em để ý á, tại vì em nuôi á, em có nuôi một bé thì nó rụng lông ở mảng nào là bắt đầu nó sẽ mọc cái màu của cái mảng đó ra. Dạ. Cái này nghịch nè. Nghịch lắm anh. Cưng lắm. Tụi này bình thường như mèo ở nhà thông thường thì nó bắt chuột này nọ, thì tụi này có bắt chuột không ta? Tụi này nó vẫn bắt chuột, bắt gián, nhưng mà em không cho nó làm chuyện đó. Biết nó bắt chuột hay chuột bắt nó. Nhưng mà quậy thì anh thấy là quậy ngang ngửa mèo bình thường á. Dạ đúng rồi. Nhưng mà nó khá là ngoan ngoãn, tại vì tụi ragdoll này á, nó được cái hay là nó không chê móng đối với con người. Nó khác những cái phân bổ mèo khác là nó không sử dụng móng đối với con người anh. Nó chỉ cạp thôi đúng không? Dạ đúng rồi, nó chỉ cạp giỡn thôi chứ nó không có lấy móng nó cào. Trẻ em nè. Dạ. Nó đỡ bị cào, đỡ bị ấy. Dạ. Vậy mấy con mèo kia nó có cào không? Thường thì nếu mấy bé hoảng, mấy bé vẫn sẽ dương móng ra để mấy bé cào, bỏ chạy chứ không phải là cào. Dạ. Thì mình vẫn sẽ bị tổn thương bởi mấy bé. Tại vì thường nhà mà có trẻ em người ta hay sợ lắm. Dạ. Sợ nó dùng mà cào. Ở trong đây mình là một cái loại mèo khác nữa hả? Dạ, ở đây thì là cái mô hình phối giống mèo của em. Đây là bé mèo đực ở bên trại của em. Đây, bé mèo đực chân lùn, và đây là một bé mèo cũng là một bé mèo anh lông ngắn của khách gửi qua để mà phối giống anh. Khi mình phối như vậy mình không có cần thiết phải cùng màu hả em? Dạ, tại vì đây là khách họ muốn lai tạo để họ tạo ra nhiều cái dòng màu khác nữa. Cho nên là đây là mình làm theo cái ý của khách hàng thôi. Chứ em đúng thì em vẫn sẽ lai theo cái bản màu đúng gốc của nó hơn. Đúng rồi, mèo ở đây của em sẽ lai theo bản màu đúng gốc hơn là mèo em bán. Thì tiếp theo ở đây em có là một bé Sphinx nữa, nhưng bé này là bé cái. Em nhốt chung với lại một bé cái ở đây nữa, cũng là một bé dòng khác nữa. Bé này là ragdoll. Nhìn nó giống con mèo Anh lông dài á. Dạ, nó là một bé mèo, nó cũng giống với Trang, như khá giống mèo Anh lông dài, nhưng mà cái tính tình của nó ngoan và bộ lông của nó không có bị gọi là dài quá. Dạ. Nó cũng giống nhiều loại ha. Nó dạ, nhiều bên cá vậy, tại vì cá thì nó chỉ thay đổi hình thức chút xíu là nó có cái tên gọi khác. Dạ. Thì em sẽ dắt anh Tuấn cùng xem qua về cái quá trình sinh sản của mèo ở bên em. Ở đây là mình có sinh sản mèo luôn hả? Dạ đúng rồi. Thì hôm nay cũng là một cái dịp khá là trùng hợp, khi mà anh Tuấn qua thì mèo nhà em cũng vừa mới sinh cái lô cho đầu năm nay. Dạ, là cũng là năm mèo luôn. Đây là lô mèo đầu tiên của em. Dạ, đây là bé mèo em đi theo bản màu.
Đây, wow, đẹp đây quá. cũng là một bé mèo Anh lông ngắn. Ô, sinh ra từ nhỏ nó đã đẹp như vậy rồi hả? Dạ đúng rồi anh, đây em sẽ cùng mở ra cho anh Tuấn coi. Đây. Được 4 bé ha? Dạ đúng rồi, 4 Anh bé này chắc của... anh cả là bự nhất nè. Dạ. Đây rất là cưng nha. Đã ghê. Dạ đây là các bé từ farm của em ra. Đây. Rất là xinh. Đây các bé đều rất là khỏe mạnh nha. Đó. Nó từ nhỏ nó đã đẹp rồi, thành ra cái chuyện mà lớn mà nó đẹp là Dạ rất là bình thường luôn anh. Dạ. Tuổi này thì nó được khoảng bao nhiêu ngày tuổi rồi? Dạ hiện tại là mấy bé đang được 10 ngày tuổi anh. 10 ngày tuổi mở mắt. Qua thời điểm này quay là hợp lý luôn hả? Dạ đúng rồi. Mà con mèo mẹ anh thấy nó rất là hiền ha, em làm gì nó cũng không sao hết. Dạ. Tại vì mấy bé ở đây em chăm sóc nó thường xuyên á, cho nên là nó rất là mến chủ. Nó sẽ ấy. Dạ đây. Anh Tuấn cùng coi qua, đây là cái cánh phối mèo luôn. Dạ đúng rồi. Cũng trùng hợp luôn anh. Hay quá. Thường thì nó sẽ giao phối như vậy bao nhiêu lần thì nó sẽ có sản phẩm? Dạ thường thì sau khoảng 2 tuần là em sẽ khách hàng sẽ đem bé đi siêu âm và sẽ biết được kết quả. Sau 2 tuần à? Dạ đúng rồi. Cũng nhanh ha? Dạ. Nhanh. Tại vì mèo thường thì sau 2 tháng là mèo mẹ sẽ hạ sinh mèo con á. Thì khoảng 2 tuần là mình sẽ biết được là có bao nhiêu thai rồi. Ok. Dạ rồi, ở đây thì em cũng có một bé Ragdoll đực nữa. Bé giống của cha em. Wow, con này đẹp quá. Dạ. Cái tuổi này thì lúc nãy giờ anh quên hỏi về cái giá thành của sản phẩm á. Dạ. Thì tuổi này không biết là giá thành nó có cao không? Dạ thì mấy bé này thì theo em thấy đối với em thì giá nó cũng nằm ở mức trung bình thôi. Thì mấy bé nó sẽ từ 10 triệu cho đến 30 triệu tùy vào thể trạng cũng như là màu sắc và màu lông của bé. Đồ thuần chủng thì chắc chắn rồi đúng không? Dạ đúng rồi, ở đây thì em bán là bao thuần chủng mà. Rất là đẹp ha. Dạ. Bi ơi. Bi. Đây Bi, đây, nhanh lên. Ồ, nó biết tên nó luôn. Bi. Nó em đây là bé này là bé Nút luôn. Nút ơi. Đây. Mỗi con như vậy mình đặt một cái tên gọi khác nhau em à? Dạ đúng rồi, mỗi bé em sẽ đặt mỗi cái tên khác nhau. Nhưng mà khi mà mình giống như là mình cảm tình nó như vậy rồi mình đặt tên như vậy, thì khi mà mình chia sẻ sản phẩm tới một khách hàng khác thì khi đó mình có buồn không? Dạ em cũng không, tại vì khách ở bên em á, họ rất là tôn trọng, nghĩa là họ vẫn giữ cái tên của bé luôn. Tại vì em có một câu chuyện riêng về tên cho bé. Mỗi bé sẽ được đặt tên theo cái đặc tính của bé cũng như là theo cái sở thích của bé từ hồi nhỏ. Giống như bé này thì hồi nhỏ là bé bị lạnh nè, cho nên em đặt tên. Dạ đúng rồi, nó hơi ốm do nó bị lạnh đó anh. Thì em đặt tên bé là Cống. Bé cũng vừa mới khỏe bệnh xong. Dạ. Thì mấy bé ở đây lúc mà em bán mấy bé về nhà cho khách á, thì họ vẫn sẽ giữ nguyên tên của bé. Tại vì em có từng cái câu chuyện riêng về tên của bé. Và em có vợ em là chủ của tiệm ở đây á, thì vợ em sẽ tạo một cái liên kết contact với lại khách hàng ở Zalo cũng như là Facebook để chăm sóc bé mèo từ lúc bé về nhà khách, hoặc là khách hàng của em có đến đặt những cái bé mèo nhỏ ở đây thì em cũng đều update hình ảnh cũng như là video clip của các bé hàng ngày, hàng giờ theo yêu cầu của khách hàng. Cũng như là khi mà bé về đến nhà rồi thì dịch vụ bảo hành bên em là sẽ theo dõi cũng như là chăm sóc bé online. Nếu mà khách hàng có những cái thắc mắc gì có thể gửi tin nhắn, tại vì vợ em vẫn sẽ túc trực 24/24. Tức là mình vẫn giữ liên hệ với khách hàng. Dạ đúng rồi. Cho sau khi mà cái sản phẩm mình đi mình vẫn có bảo hành này nọ để mình giữ liên hệ. Thứ nhất là mình chăm sóc khách hàng, thứ hai là mình quan tâm tới những bé mèo của mình ha. Dạ đúng rồi. Thì em có những bé em bán cũng được 1 năm hơn thì em vẫn còn liên lạc với các bé, và các bé Tết cũng hay qua bên đây chơi để em lì xì quà cho mấy bé. Hay quá. Dạ. Là lúc nãy là em nói là cái này là shop là có vợ em chung tay kinh doanh chung đúng không? Dạ đúng rồi. Không có bà xã ở đây tiếc quá ha. Dạ, tại vì bà xã em bận đi làm thêm công việc ở ngoài á anh. Dạ. Dạ rồi, ở đây thì em có thêm một bé Ragdoll nữa. Thì bé này đặc biệt hơn tất cả những bé khác là mắt của bé là mắt pha lê, Crystal Eye. Mắt pha lê hả? Dạ đúng rồi. Thì mắt của bé nó sẽ rạng ra một xíu hơn những con bé khác. Mắt pha lê rất là đẹp nha các bạn. Dạ, thì bé này anh ra nắng nó sẽ đẹp hơn. Đây. Mắt nhìn nó lạ lùng lắm. Mắt pha lê. Wow. Mắt của bé nó sẽ giống như những viên bi ve bị nứt ra vậy anh. Rất là đẹp ha. Nhưng mà như vậy nó có ảnh hưởng thị giác không ta? Dạ không ạ. Tỷ lệ mà ra mắt như vậy nó cao không?
Dạ em thấy thì nó khá là thấp anh. Thì thường bầy con của nó thì em ra 2 lứa thì cũng chưa có đứa nào sở hữu lại được cái đôi mắt như mẹ nó. Là con này là con mình nhập về. Dạ đúng rồi, đây là bé mèo mẹ em nhập về. Và ở đây như hồi nãy em có giới thiệu với mọi người là sẽ có những cái bé mèo mắt 2 màu nữa. Thì loại bình thường nó cũng có mắt 2 màu luôn. Dạ đúng rồi, thì em ở đây em sẽ có bé mèo Anh lông ngắn mắt 2 màu. Dạ đây. Đây là con trắng trắng nha. Dạ đúng rồi, đây là bé mèo Anh lông ngắn mắt 2 màu của em. Đây, wow, mọi người thấy nè, bé sẽ có 2 màu mắt, một bên vàng một bên xanh ha. Dạ, và hoàn toàn không ảnh hưởng bởi thị lực nha anh, tại vì màu mắt này là màu mắt tự nhiên của mèo. Đẹp thì bé hả? này chỉ bị gọi là, cái này thực sự cũng được gọi là lỗi gen luôn. Nhưng mà chính cái lỗi này tạo ra cái kiểu hình cho mình nuôi nó đẹp hơn. Thường thì nó khi mà nó bắt đầu bị lỗi gen như vậy, nó có lỗi tới những chi khác không, những phần khác trên cơ thể không, hay là chỉ về mắt thôi? Dạ chỉ về mắt thôi anh. Và thường cái lỗi gen này nó có thể gọi là truyền đến cho cái đời con nữa, nhưng mà ở cái xác suất rất là thấp. Dạ. Thông thường ở những cái loại khác á, thì khi mà bị lỗi gen, bị lỗi của cái con vật đó đó, hoặc là cái loại hình đó, thì nó sẽ có soft body nè, nó có ngắn này, nó có dạ, đúng rồi. Thì ở mèo chắc nó cũng vậy. Dạ không, thì ở mèo nó sẽ có một số cái kiểu hình về lỗi gen. Thí dụ như là chân ngắn cũng được gọi là lỗi gen, mất một đốt ngón chân, mất một đốt ở trên cái chân của bé. Thì đó cũng được gọi là lỗi gen. Thì bé không lông cũng được gọi là lỗi gen. Và bé mắt 2 màu cũng được gọi là lỗi gen luôn anh. Thì thường những cái lỗi gen này nó không gây ảnh hưởng khá nhiều đến mèo như là những cái phân chia về bò sát hay là cá khác. Dạ. Nó vẫn phân là một cái loại khác, một loại hình khác, một dạ đúng rồi. Và nó được quốc tế đặt tên cho nó giống như trang như là pha phu hay là short body vậy đó anh. Cũng hay ha. Dạ đúng như rồi. Cá rồng mà nếu mà pha phu lông thì giá nó cao lắm. Dạ đúng rồi, thì đó là một cái kiểu hình lỗi gen, nhưng mà nó lại mang một cái giá trị rất là cao, tại vì đó là một cái con nó khác biệt hơn so với những con khác. Hay quá các bạn. Hồi nãy giờ mình nói chuyện với bạn Quân thì cái anh này nè, anh ngủ hay là cái gì anh cứ phì phò với con heo á, phẹt. Dạ. Tại vì bé này á, nhiệt độ thân thể của những cái bé không lông này nó sẽ nóng hơn so với những cái con mèo thường từ 2 cho đến 3 độ nha. Nóng hơn hả? Dạ. Nó phải mát hơn chứ. Dạ không, bé sẽ nóng hơn để bé bù lại cái việc bé bị lạnh. Hợp lý, đúng rồi. Và môi trường nuôi của em thì nó được gọi là môi trường nuôi khép kín, cho nên là em sẽ mở máy lạnh, nhưng mà ở một cái mức độ khá là ít thôi. Thì ở những cái dòng mèo này nó không ảnh hưởng. Nhưng mà đối với mấy bé sẽ bị lạnh một xíu, cho nên là mấy bé này thường nó sẽ núp ở ngoài kính như thế này để cho chịu được cái nắng nóng ở bên ngoài hắt vô bé để bé đỡ lạnh hơn anh. Thì không biết là ngoài em cung cấp mèo ra thì không biết là mình có cung cấp về sản phẩm dịch vụ hay là phụ kiện gì để chăm sóc mèo không? Dạ thì em còn cung cấp thêm về dịch vụ thiết kế, setup, gia công chuồng cũng như là mấy cái này em hả? Dạ đúng rồi, cũng như là đồ chơi cho mèo. Ở đây là một số sản phẩm do em thiết kế cũng như là gia cái công. này tự mình thiết kế rồi làm luôn. Dạ đúng rồi. Hay vậy ta. Và đây cũng là chuồng do em tự thiết kế và làm luôn. Dạ. Cái này nó có kích thước theo cái form size con mèo không, hay là nó chỉ là nó có khuôn mẫu thôi? Dạ, cái này là em đã đi qua rất nhiều những cái chỗ kinh doanh khác, cũng như là em tham khảo rất nhiều những cái chuồng nuôi khác và em đúc kết ra một cái chuồng nuôi như thế này. Thì chuồng nuôi của em nó sẽ có không khí đối lưu ở bên hông cho mấy bé. Có cái lẫn không khí bên hông ha. Dạ. Đây nè các bạn. Rồi cũng như là chén ăn em cũng đã làm sẵn máng hết rồi. Mọi việc là mọi người chỉ việc nhấc ra rửa nó rất là nhanh. Và em không làm nhà vệ sinh tích hợp nha. Em sẽ làm một cái nhà vệ sinh riêng nha. Nhà vệ sinh rồi. Dạ. Cho mình dễ vệ sinh ha. Dạ đúng rồi. Và cửa của bên em sẽ tất cả đều làm bản lề chống dập tay. Từ con nít cho đến mèo con mọi người đều không lo. Đây mọi người có thể nhìn. Bản lề của em sẽ đi vào rất là bình thường. Nó từ từ vô. Dạ đúng rồi. Và em không có làm những cái đồ mà nó gây nguy hiểm cho mèo hay là người nuôi ấy. Cho nên là những cái cạnh ở đây em đều mài tròn lại hết. Đây là những cái chi tiết mà em làm kỹ hơn so với những cái chuồng nuôi thông thường. Dạ. Ở trong chuồng này không thấy có đồ chơi ha, làm rộng rộng mình để đồ chơi cho nó vui. Dạ thường thì mấy bé em sẽ chia giờ chơi cho mấy bé, thì mấy bé sẽ được thả ra chơi tự do ở bên ngoài. Và tại vì em ít bỏ đồ chơi ở trong đây, tại vì mấy bé thường chơi, mấy bé hay giấu đồ chơi vào bên trong không phân lắm. Dạ đúng rồi. Dạ. Ở dưới đây là đồ chơi em rạc về cho mấy bé. Đây là mấy cái trái banh để cho nó chơi hả? Dạ đúng rồi. Để nó làm sao ta, nó khều khều đi một vòng như vậy? Dạ đúng rồi, nó sẽ nằm ra xong rồi nó khều cho trái banh đi vòng vòng như vậy nè. Để mà nó chơi thôi. Thì thường mấy bé nhà em nó quậy lắm, nó khều rớt hết banh ra ngoài nó chơi luôn rồi. Hay dữ. Dạ.
Thì ở đây em có một cái thùng đồ ăn dành cho mấy bé nữa. À, cái này là thùng đồ ăn hả? Dạ, thì hồi xưa là em xài nó cho ăn tự động hay sao? Dạ, em cho ăn chủ yếu là bằng cơm anh, là bằng tự tay mình sẽ định lượng cho mấy bé ăn. Bằng cơm ha. Dạ. Thì em thấy cái này á, nó sẽ khá là tốt hơn trong cái việc mình cho mấy bé ăn hơn là những cái máy những cái máy tự động. Máy tự động hả? Dạ đúng rồi. Như anh thấy bên Xiaomi họ có một cái máy cho ăn tự động. Dạ đúng rồi. Thì cái máy tự động đó nó cũng có cái điểm tốt, nó cũng có cái điểm không tốt, có nghĩa là máy tự động nó sẽ rất tốt dành cho những người họ đi làm vào buổi sáng và họ chỉ về vào buổi tối thôi. Họ ít có thời gian chăm sóc của mèo, cho mèo, cho nên là họ sẽ sử dụng máy đó. Nhưng mà máy đó nếu như mà máy đắt tiền á thì nó sẽ có hệ thống, có nghĩa là mỗi một ngày con mèo chỉ được ăn 3 lần thôi. Còn những cái máy rẻ tiền thì mèo đến là nó sẽ cho ăn. Một cái là cảm biến, còn một cái là wifi hẹn giờ đúng không? Dạ đúng rồi. Thì thường những cái kia nó sẽ khiến cho bé mèo của mình gọi là ăn quá liều lượng, dẫn đến gọi là nôn hạt ra nhà hay là bị béo phì thừa cân. Nhiều khi cảm biến ai đi ngang nó cũng xịt ra nữa. Dạ đúng rồi. Thì em sẽ xài cái muỗng này. Thì mỗi một bé em sẽ cho ăn nửa muỗng như thế này thôi. Đương nhiên là chạy bằng cơm thì lúc nào nó cũng tốt hơn rồi. Dạ đúng rồi. Dạ rồi, thì ở đây thì em chỉ có một cái thứ duy nhất mà em cho chạy tự động thôi. Đó chính là cái nhà vệ sinh này. À, cái này là cái nhà vệ sinh à? Dạ đúng rồi, đây là một cái nhà vệ sinh chung. Anh tưởng đâu là cái lồng ngủ. Dạ. Thì đây là cái nhà vệ sinh chung. Thì cái nhà vệ sinh này bên trong đây nó có một cái cảm biến. Thì khi bé mèo đi vào á, nó sẽ hiện cái cân nặng của bé mèo qua điện thoại cho em. Wow, hay vậy. Và khi bé mèo đi ra thì cảm biến nó sẽ nhận là bé mèo không còn trong đây nữa, thì nó sẽ bắt đầu nó quay vòng tròn. Vậy thì từ cân nặng em cũng sẽ biết là con nào đi toilet hay không? Dạ đúng rồi. Hay quá. Dạ, thì dựa vào đó nó có một cái cân thứ hai, cũng như là nó sẽ giúp cho mình là khi mà bé mèo nào đi vệ sinh ra rồi thì nó sẽ cho phân đi xuống dưới đây luôn. Và ở dưới đây nó sẽ hoàn toàn khóa mùi lại luôn. Hay quá. Dạ. Thì nãy giờ cũng nhiều chức năng ha. Dạ đúng rồi. Cái máy này nó có mắc không em? Dạ thì thời xưa thì giá nó khá cao, nhưng mà bây giờ nó có nhiều hãng làm nên thì giá nó chỉ tầm cỡ 1/3 đến 1/4 thời xưa thôi. Thì thời xưa nó tầm cỡ gần 1.000 đô một cái máy. Wow. Thì bây giờ nó chỉ cỡ tầm 6-7 triệu là anh đã có một cái máy như thế này anh xài rồi. Dạ. 6-7 triệu. Mấy cái sản phẩm này là mình có cung cấp luôn không em? Dạ em có cung cấp luôn. Đồ ăn này nọ. Dạ em có hết, em có cung cấp hết cho khách hàng. Dạ rồi, ở đây thì em còn có cung cấp thêm hạt cho mấy bé, như là các hãng như Cat Eye, Royal Canin, hay là một số hãng em còn làm việc thêm nữa là Wild Tet, hay là những hãng khác nữa. À, mấy cái này mình một gói nó lớn vậy luôn hay mà? Dạ đúng rồi. Ví dụ như nuôi 1-2 con thì nó hơi nhiều. Dạ thường thì khách hàng của em cũng sẽ mua một cái gói lớn như vậy về và họ sẽ cắt ra, họ bảo quản trong một cái thùng giống như hồi nãy em cho anh coi rồi đó. Thì cái hạt này nó sẽ không bao giờ bị ỉu đi được. Anh tưởng là mình có những cái gói bé hơn, nửa ký. Dạ em cũng sẽ có những cái gói nhỏ đó luôn anh. Thì thường khách hàng đặt á, là em sẽ giao những cái gói nhỏ đó đến luôn. Và em cũng có bán chiết những cái gói lớn này ra nữa, giá thành nó cũng sẽ rẻ hơn so với những cái giá cái gói mà đóng gói sẵn từ hãng. Dạ. Hồi nãy giờ mình cũng đã nói sơ về mèo rồi, chút xíu nữa mình sẽ nói sâu hơn, chút xíu. Bây giờ anh nói chung là nãy giờ anh rất là tò mò và anh rất là muốn tham quan cái ở trên kia kìa, cái côn trùng ở em trên nhìn kia. là em biết anh nãy giờ là anh rất thích rồi đúng không? Anh thích cái côn trùng lắm đúng không? Anh địa đó nãy giờ đó. Em sẽ cùng cho mọi người xem qua về cái đam mê lớn nhất của em hiện tại bây giờ, và em đang cố gắng phát triển mô hình này ở Việt Nam, cũng như là cố gắng vươn tầm mình ra cho những cái bạn ở nước ngoài họ được biết đến. Đây, và em sẽ cùng mời anh và các bạn tham quan qua về cái shop Tarantula của em. Wow, ở trên này nhìn nó rất là phê các bạn. Dạ. Dạ rồi, em sẽ cùng giới thiệu sơ qua cho mọi người biết về cái công việc của em ha. Thì em hiện tại em đang sở hữu hai cái thương hiệu. Hai cái thương hiệu. Thì thương hiệu đầu tiên của em á là Tarantulan. Tarantulan. Dạ đúng rồi. Thì em sẽ giải thích sơ qua về cái tên của thương hiệu này. Thì ở đây như mọi người thấy á, thì em nuôi những bé này, người ta sẽ thường gọi mấy bé là nhện. Nhện. Nhưng mà mấy bé này thì sẽ thuộc theo bộ chân khớp. Wow, nhìn nó hoành tráng lắm các bạn. Dạ đúng rồi. Và mấy bé sẽ được đặt tên riêng là Tarantula. Tarantula là một cái dòng nhện có cái kích thước lớn, cũng như là cái đặc trưng của Tarantula là về cái bộ lông. Lông rất là nhiều và rất là nhiều màu. Wow. Một cái sự cuốn hút. Nói chung là anh nhìn vào cái này anh thấy cảm thấy là mình muốn chơi liền luôn á. Dạ đúng rồi, mấy bé rất là nhiều màu và màu sắc hoàn toàn đến từ tự nhiên luôn nha anh. Dạ.
Thì cái Tarantula này nó có ý nghĩa là một cái vùng đất dành cho Tarantula, cũng là một cái cách em chơi chữ trong cái thương hiệu luôn. Dạ, thì cái Tarantula này của em á là em chuyên nhận gia công những cái hồ kính cũng như là setup tiểu cảnh. Có nghĩa là bên em làm cái này luôn á hả? Dạ đúng rồi, tất cả là đều của bên em làm hết. Anh tưởng đâu là nghe cái này nãy giờ anh tưởng đâu là có một cái đơn vị nào đó họ set up cái này cho mình, hay là của mình luôn? Dạ đúng rồi, thì cái đơn vị thi công này là của em. Thì em chuyên nhận thi công những cái hồ kính như thế này, cũng như là setup tiểu cảnh rồi cây cối bên trong, và như là một cái hồ thủy sinh vậy ha. Dạ đúng rồi, một cái hồ tiểu cảnh cho khách hàng luôn anh. Cái này thì thường mình có catalog này nọ không ta, hay là mình theo cảm hứng mình ráp rồi thôi? Dạ em sẽ làm theo kích thước của khách hàng đưa ra cho em. Thí dụ như khách hàng sẽ chụp cho em một cái chỗ để một cái không gian, cũng như là về cái dòng nhện của khách hàng, cũng như là những cái cây cối mà khách hàng thích. Thì từ đó em sẽ dựa vào cái sở thích của từng người và em sẽ thiết kế bối cảnh theo cái sở thích đó của khách hàng luôn. Tụi này nó có nuôi chung được với nhau không? Dạ thì Tarantula này nó thông thường nó là cái dòng nhện chia về lãnh thổ khá là nhiều. Thì tụi này đối với nó, ngoài trừ cái chỗ nó ở ra, thì bất kỳ những cái vật thể nào khác mà xâm vào trong cái lãnh thổ của nó thì một là nó sẽ cắn, hoặc là nó đá lông để nó dọa đi, còn không là nó sẽ ăn thịt. Thì thường giống nhện này nó sẽ không nuôi chung được với nhau. Đó là tùy thôi. Thì ở đây em sẽ có một cái dòng nhện khác nữa, nó sẽ nuôi chung được với nhau. Nhưng mà trước khi mình nói về dòng nhện đó thì anh có một cái ý tưởng này nè. Dạ. Đó là tại vì anh thấy nó rừng rậm, nó thiên nhiên như vậy. Dạ. Ví dụ như mình có một cái góc nhà, bình thường người ta hay làm tiểu cảnh bán cạn, hoặc ta làm những cái loại cây không khí. Dạ. Mình có thể làm một cái môi trường góc nhà đó nhiều loại nhện, nhiều cái ổ như vậy thì nó có cắn nhau không? Nếu như tụi này nó cũng sẽ di chuyển ra khỏi nơi ở của nó trong một cái phạm vi nhất định, thì em nghĩ tốt nhất là nên cho tụi nó ra từng một cái khu ngăn riêng ra. Thì nó cũng giống y chang như cá beta vậy. Nó sẽ đánh nhau để mà nó giành cái địa bàn lãnh thổ. Mình làm một cái góc tam giác nhỏ trong nhà ha, xong mình làm nhiều cái tiểu cảnh, nhiều cái loại hang ổ của Tarantula này nè. Dạ. Nhìn nó sẽ rất là thiên nhiên, nhìn nó rất là đã. Dạ, nhưng mà thường như vậy thì tụi nó sẽ vào buổi tối á, tụi này vào buổi sáng thì nó sẽ đứng im thôi, nhưng mà vào buổi tối nó sẽ hoạt động. Tại vì đây là động vật hoạt động vào đây là cái dòng động vật nó hoạt động vào ban đêm, cho nên là thường vào buổi tối tụi nó sẽ có thể đi ra khỏi miệng hang và nó sẽ đi kiếm lẫn nhau để nó xử nhau. Giang hồ thì đứa nào địa bàn nào ở địa bàn đó thôi. Dạ, đúng rồi. Dạ rồi, thì Tarantula này á, nó sẽ chia ra làm hai dòng là chủ yếu. Thì nó sẽ chia ra làm Old World và New World anh. Thì như mọi người không biết Old World và New World như thế nào á, thì Old World là thế giới cũ, là những cái lục địa khám phá sau này. Và New World là những cái lục địa mới, thí dụ như Mexico, Brazil hay là Colombia. Hay quá. Dạ, thì những cái bé nó đến từ những cái vùng New World á, thì nó sẽ là những cái bé nhện đất. Chủ yếu là những bé nhện đất, là những bé lúc nào cũng sẽ ở trên mặt đất như thế này. Tại vì ở những cái vùng New World á, sẽ rất ít những cái động vật săn mồi nguy hiểm. Cho nên những cái dòng nhện này nó sẽ ở trên đất và nó sẽ sử dụng cái cách phòng vệ chủ yếu là đá lông. Thì nó sẽ sử dụng hai cái chân sau của nó để nó đá cái lông ở bụng này đi, để mà nó tạo ra một cái đám mây lông ngứa để mà xua đuổi kẻ thù. Thì những cái dòng nhện này mình có thể hand trên tay được. Anh tưởng nó phóng vô nó cắn mình chứ nó còn nó chơi nó phủi vậy hả? Dạ đúng rồi. Thì những cái dòng nhện New World đó nó chỉ có cách phòng vệ là cách nó đá lông thôi. Còn dòng Old World là những cái lục địa cũ á, thì ở đó nó sẽ có những cái loài động vật nguy hiểm hơn cho cái tính mạng của nó, cho nên là thiên nhiên sẽ sắp xếp cho những cái con nhện ở thuộc địa cũ là bằng cách phòng vệ là cắn. Thì ở tụi nhện này nó cũng sẽ có hai cái dạng cắn, đó là cắn khô và cắn ướt. Có khô với ướt nữa. Dạ đúng rồi. Thì cắn khô là cắn đe dọa thôi. Và cắn ướt là cắn khi mà nó cắn vào con mồi. Thì khi mà anh dọa một cái con Old World nào đó đến cái mức giới hạn của nó thì bắt đầu nó sẽ cắn ướt. Đó thì tốt nhất là mình nên để cho nó cắn cái cú đầu là cắn khô. Là cắn ướt là đau á. Đau lắm anh. Tụi này thì thường là Tarantula á, cái cách ăn của nó là nó sẽ cắn vào con vật và nó giữ lại ở bộ nanh. Xong rồi nó sẽ tiết nọc độc từ trong nanh bơm vào trong con vật để cho con vật tan ra và nó uống ngược trở lại. Thì nó khác với những cái phân bổ nhện khác là nó sẽ bơm vô và nó ăn xong rồi nó còn giữ lại cái xác của con mồi. Thì Tarantula là cái xác nó sẽ tan biến hoàn toàn luôn. Có nghĩa là lượng nọc độc của nó rất là mạnh, nó có thể hòa tan được canxi. Thì
khi mà mình cắn bởi những cái vết cắn đó thì em chưa bị cắn bao giờ, nhưng mà em được nghe một số anh em kể lại là nó sẽ gây ra cái tình trạng gọi là đau nhức, sốt, có ảo giác không? Nó cũng sẽ có hơi ảo giác xíu anh, nên là sốt rất là khi mình bị đau. như vậy thì mình có cái trường hợp nào để mình phòng ngừa không, hay là mình có thuốc để mình trị không? Thì theo em biết đó là những anh em sẽ sử dụng uống những cái thuốc mà về côn trùng cắn thì nó sẽ giảm lại cái mức độ nghiêm trọng. Dạ đúng rồi, và mình phải cố gắng nặng cái chất độc ra khỏi tay càng sớm càng tốt. Nhưng mà tốt nhất tiếp xúc với nó thì mình cũng nên bao tay nào này nọ, những cái dòng mình biết ha. Dạ không, đây em được gọi là the second hand. Đây là cánh tay thứ hai, là cái thứ giúp cho em có mọi bộ giáp khi mà chơi với những đứa này. Có nghĩa là khi chơi nhện thì em chơi vào cái độ đẹp của mấy bé là chủ yếu, em chỉ ngắm mấy bé thôi, cho nên là em sẽ cho mấy bé ăn bằng nhíp, cũng như là thao tác chơi với mấy bé, lùa mấy bé đi sẽ bằng nhíp chứ không có sử dụng bằng tay của mình. Và khi mà đối với những cái dòng nhện New World cũng vậy, thì tùy bé, nó có bé sẽ khá là hung hăng và nó cũng sẽ có bé nó hiền, thì nguyên tắc đầu tiên cũng phải đưa nhíp để mà lấy nhíp lùa bé lên trên tay mình, hơn là lấy hai cánh tay vào bắt bé. Anh cũng thấy hợp lý, tại vì côn trùng thì thường là mình sẽ ngắm nhìn là chính chứ không. Dạ đúng rồi. Tại vì nó cũng nói chung là nó cũng nhạy cảm. Khi mình đụng vào nó nhiều khi nó cũng chẳng có thích nữa, mà nó cũng ảnh hưởng tới nó nữa. Nó không phải giống như là mèo hay là chó. Mèo chó là động vật, thành ra mình sờ soạn thì mình thấy thích hơn. Còn những con này thì thường là ví dụ thích để lên tay thì mình chọn loại nào nó hiền chút. Dạ đúng rồi. Thì thường như tụi Tarantula này em được nghiên cứu thì mấy bé chỉ có một tuần mình nên chơi một lần thôi, mà một lần cao lắm là 3 phút là đủ. Là mình để lên trên tay mình chơi thôi chứ mình đừng có rờ, tại vì mấy bé này nó sẽ cảm nhận những cái môi trường xung quanh thông qua những cái giác cảm ở lông. Thì khi mà mình rờ vào, nhiều khi nó có nhiều bé nó không hài lòng, nó sẽ đá lông luôn, hoặc là nó cắn lên trên tay mình. Sau đây mình sẽ cùng giới thiệu cho các bạn sơ qua về một số các loại tên của các cái dòng Tarantula này, cũng như là cách nhận dạng ha. Thì ở đây Tarantula nó sẽ chia ra phân bổ là 3 dòng, là nhện cây, nhện đất và nhện hang. Thì ở đây như mọi người thấy, đây là một bé nhện cây. Bé này là Bersamoa beoeus iminia. Thì bé này có cái tên thông thường gọi á, là Sun Tiger. Sun Tiger là một con hổ mặt trời. Thì trên bụng của bé đó là sẽ có những cái vằn giống với Trang như là con hổ nè, và trên chân sẽ có những cái họa tiết sáng màu cam, và bộ lông đen hoàn toàn. Bé này hiện tại là đang trong quá trình chuẩn bị mon á, nghĩa là quá trình lột xác để lên một cái size lớn hơn, phát triển lớn hơn. Khi nó lột ra là nó bỏ lại nguyên cái vỏ nó. Dạ đúng rồi, em sẽ cùng giới thiệu cho anh coi qua. Đây là một cái vỏ của bé. Còn cái bên này là con mèo. Dạ đúng rồi. Đây là cái tiểu cảnh thôi. Wow. Dạ rồi. Ấn tượng đó các bạn. Đây, khi mà mấy bé lột xác xong, mấy bé sẽ để lại một cái bộ vỏ hoàn toàn như thế này. Đẹp quá ha. Dạ đúng rồi. Rồi cái này mình nó còn giá trị gì khi mà mình sưu tầm lại không em? Dạ thì theo em á, là em sẽ sau này em sẽ sưu tầm cái này theo cái hướng gọi là tranh ảnh, tranh để lên trên đúng không? Dạ đúng rồi. Có thể là mình con nhện mình nuôi cũng thời gian lâu, mình để quá trình ha. Dạ đúng rồi, mình sẽ để từng size, mình để quá trình. Thì sau này em cũng sẽ làm ra những cái lớp dạy cho khách hàng keep những cái xác đẹp như thế này. Wow, đẹp quá bạn. Dạ. Ấn tượng. Thật sự là ấn tượng. Dạ rồi. Tiếp theo ở đây là một bé nhện đất. Bé này là Bonnetina papalutensis. Wow, cái tên nó làm sao mà em nhớ được cái tên mà nó như vậy luôn ha? Tại vì vừa tên tiếng nước ngoài, vừa tên khoa học, rồi nó quá dài như vậy. Làm cách nào để em nhớ được? Dạ tại vì em thứ nhất là tụi này nó chơi theo, em chơi theo nước ngoài, nghĩa là em chơi vừa tên khoa học và vừa theo cái tên gọi theo cái hình thể. Thì tên khoa học á là tên của những nhà khoa học đầu tiên phát hiện ra. Thì nó sẽ chia ra làm hai dạng gọi. Đầu tiên người ta sẽ gọi về cái chi. Thì các bé nó sẽ có những cái chi như là Bonnetina. Ở bé này là chi Bonnetina. Còn bé ở bên đây sẽ là chi Bamforbeteus. Cái tên ban đầu là cái chi. Cái chi. Và cái tên thứ hai sẽ là cái tên của nó. Thì trong một cái chi đó nó sẽ có rất nhiều những cái con nó giống cái hình thể đó nhưng mà nó khác màu. Thì người ta sẽ đặt cái tên phía sau của nó. Anh đúc kết lại là mình chỉ có một cái từ để diễn tả thôi, đó là mê. Dạ đúng rồi, mê quá thì cái gì mình cũng nhớ hết. Dạ. Ok, tiếp tục ha. Mình tiếp tục nói về đặc điểm em này ha. Thì bé này được gọi là một bé
bụng đỏ red rum á anh. Nhưng mà bé này là một cái bé chưa được quốc tế khai thác nhiều về, tại vì nó là một cái dòng nhện khá mới và cũng là một cái dòng nhện khá hiếm. Dạ. Wow, nó khi mà có động là nó chui vô ha. Dạ đúng rồi. Và ở bên đây sẽ là một bé Balfour BTS SB Mascara. Bé này tên thường gọi sẽ là Mascara Giant Bird Eater. Bird Eater có nghĩa là những cái con nhện có khả năng ăn được con chim. Yeah, nó có thể săn mồi được một con chim là tại vì kích thước của nó mắt size lớn lên hơn 20 cm. Mascara tên giống như cái đồ chải mi, đúng rồi. Thì anh có thể zoom sát vào là trên mắt của bé nó có cái đường kẻ giống trang như là lửa vậy đó. Đó, trên mắt của bé có cái đường kẻ giống lửa. Một cái con nhện bé tí ha, con này nó có ngón cái anh nè. Dạ đúng rồi, nó ăn được con chim. Nhưng mà sau này nó lớn lên đó anh, nó lớn lên nữa thì nó sẽ có khả năng bự bằng một cái hồ này luôn. Thường thì tuổi thọ tụi này nó giống nhau không? Dạ, nó thường tuổi thọ của tụi này nó sẽ dao động từ 8 cho đến 35 năm tùy dòng. 35 năm? Dạ đúng rồi. Nó sẽ có những dòng lên tới 35 năm là như bạn đời. So với cái giá trị sản phẩm ha, dạ, thành của sản phẩm thì tụi này có vẻ là nó rẻ mà. Dạ. Nuôi quá lâu mà, từ 8 tới 35 năm, 8 năm với một cái con côn trùng thì cái chuyện mình khó tưởng tượng. Dạ. Thì những bé này cái tuổi thọ trung bình cho những bé cái sẽ là 16 năm. Wow. Và những bé đực thì cái tuổi thọ nó sẽ thấp hơn 1/4 lần. Tại vì những bé đực sinh ra chỉ với một cái mục đích đó là lớn lên để sinh sản thôi. Sinh sản thôi. Dạ đúng rồi. Và thường ở tụi này là đực khi mà nó lớn lên tới cái size lớn trưởng thành rồi đó, nó sẽ, theo nhiều người họ không biết được cơ quan sinh dục của nhện nằm ở đâu, thì em sẽ cùng giới thiệu sơ qua cho mọi người về cơ quan sinh dục của nhện. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái xác nhện cái ở đây. Thì nhện cái nó sẽ có một cái cơ quan sinh dục nằm ở dưới bụng ở đây. Đây là phía dưới này ha. Dạ đúng rồi, đây là cơ quan sinh dục của nhện cái. Thì thường người ta sẽ xác định giới tính thông qua cách lột xác. Để họ coi bên đây thì nó sẽ có một cái khe nè, cái khe hở nè. Đây, cái khe hở này để người ta xác định đây là một con cái. Còn con đực thì ở đây nó sẽ láng luôn, nó không có cái khe để đẩy tinh vào. Thì khi con đực lớn lên nó khác với con cái ở điểm nào? Con đực nó sẽ thay hai cái chân trước này nè. Nước ngoài nó sẽ không gọi hai cái này là hai cái chân. Tụi này nó đúng nó chỉ là 8 chân thôi. Hai cái này được gọi là hai cái tay giữ mồi, giống như cái càng. Dạ đúng rồi, cái càng giữ mồi. Thì hai cái thằng này nó có nhiệm vụ giữ mồi khi mà nó còn nhỏ. Và khi nó đạt tới kích thước sinh sản ở nhện đực thì hai cái này nó sẽ biến thành hai cái bộ phận sinh dục. Wow. Dạ, nó sẽ biến thành hai bộ phận sinh dục và nó biến hình này thành hai cái giống cái móng ngựa. Và ở hai cái chân tiếp theo nó sẽ mọc ra hai cái móc nhỏ ở đây để giúp cho cái nhiệm vụ nó đỡ cái con nhện cái lại, tránh con nhện cái cắn và ăn thịt nó. Tại vì con nhện đực nó sẽ nằm ở bên dưới con nhện cái như thế này. Dạ. Thì thông thường một con nhện từ lúc nhỏ mà để đạt lên tới cái size lớn như vậy thì nó sẽ trải qua khá nhiều lần lột. Thì mỗi một bé, thí dụ như bé đực thì nó sẽ tốn tầm cỡ 4 năm để nó phát triển massage, hoặc là có những dòng nó 2 năm thôi. Còn ở nhện cái thì nó sẽ lâu hơn, từ 2 đến 3 lần. Đó cũng là một cách để nhận diện nhện đực và nhện cái thông qua cách mình nuôi, không cần phải chết xác từ một bầy. Dạ. Những kiến thức rất là quý giá các bạn. Dạ rồi. Thì ở đây chúng ta có những cái dòng nhện ở đây đi. Thì em sẽ cùng giới thiệu với anh những cái con nhện có cái màu sắc sẽ khiến cho mọi người thích hơn nhiều. Phê hơn đúng không? Phê hơn. Màu đỏ, màu xanh dương, có màu cam, màu hồng có luôn anh. Ghê vậy, men. Men vậy. Rất là men nha. Rồi em sẽ cùng giới thiệu với anh. Đây là bé Green Bottle Blue. Với cái đặc điểm nhận dạng là cái đầu xanh lá, chân xanh dương và bụng cam. Wow, màu mè ha. Rất là màu mè, rất là màu mè. Và tiếp theo ở đây, con này là họ gì? Dạ, con này nó là họ Cyoaneus Peoma. Tên nó dài quá. Dạ. Con này ấn tượng nè. Dạ. Rất là đẹp luôn bạn. Bé này thì là Brachybioma smithi. Tên thường gọi là Mexican Redknee. Là bé này phân bổ ở Mexican. Và Redknee là nói về cái gối của bé màu đỏ kìa. Đó, cái gối cái khớp gối màu đỏ. Cái khớp gối màu đỏ. Dạ đúng rồi. Nó đẹp quá bạn. Nhìn nó, nói chung là nhìn rất là, chưa bao giờ mình thấy một con nhện trực tiếp mà nó bự cỡ như vậy. Thì thường là mình nghĩ là giống như ở trong mấy cái phim mà viễn tưởng mình thấy mấy con nhện bự bò ha, hay là mấy cái phim mà rừng rậm Amazon rồi đó. Thì hôm nay mình thấy trực tiếp bên ngoài, mình thấy một con nhện nó có một cái sự đẹp riêng nha các bạn ha. Thú chơi này cũng thú vị ha. Dạ. Và rồi em tiếp theo em giới thiệu với anh bé này là cái bé được nhiều người thích nhất. Thấy nó giống con này quá vậy. Dạ. Thì nó cùng với nhau một cái chi.
Thì bé này cũng là Brachybioma luôn. Nhưng bé này là Brachybioma boheme. Thì bé này cũng phân bổ ở Mexico luôn. Bé này tên thường gọi là Philex, là chân lửa. Anh thấy cái chân của bé giống như trang như một cái đuốc lửa chảy dài ra luôn. Thì bé này cái chân của nó sẽ đỏ full hết hơn là bé kia. Mấy cái con này anh thấy nó dạng hơn là mấy con trên này ha. Mấy con trên này mình có hơi tác động chút xíu là nó trốn mất. Mấy con này mình nãy giờ mình chụp hình quay phim rồi phỏng vấn các kiểu với nó luôn mà nó không có di chuyển ha. Dạ đúng rồi, thì nhện thì mỗi bé nó sẽ mỗi tính cách nha anh. Anh này diễn viên tốt này. Dạ đúng rồi, bên đây cũng có một bé diễn viên tốt rồi nè anh. Bé bên đây sẽ là Ramostora Pultripid. Bé này sẽ là Chaco Golden Knee, là cái khớp gối màu vàng gold. Đó, đây nó chỉ khác nhau tương đối chi tí về một cái màu sắc thôi ha. Dạ đúng rồi. Nó có cái tên gọi khác nhau rồi. Dạ đúng rồi. Và ở bên đây bé này nó trốn hơi sâu xíu như mọi người thấy đó, mấy cái khớp của nó màu trắng thì giống cái mắt tre. Dạ, thì bé này gọi là Whitey. Whitey. Dạ. Nhưng mà bé này phân bổ ở Brazilian nha. Nếu mà phân biệt cái màu sắc nó chỉ chi tí vậy thôi thì cái nhện này nó có khoảng bao nhiêu cái loại? Thì theo em được biết á, thì nó sẽ từ 4 cho đến 600 loại mà em được biết thôi. Còn nhiều hơn hay không thì em chưa biết, tại vì sẽ có những lục địa họ chưa phát hiện ra hết được. Vậy mà để sưu tầm nhện thì phải rất là nhiều luôn ha. Dạ, ở đây là anh thấy em cũng tương đối là nhiều lắm rồi đó. Dạ. Nhiều lắm rồi đó. Thì hiện tại ở trên đây anh được thấy là em đang trưng ra là khoảng cỡ tầm 100 bé. 100 bé ở trên đây. Như bên đây anh có thể thấy, đây là một bé được gọi là spotlight của tất cả những cái dòng nhện. Đây là bé Avicularia versicolor. Thì ở đây mọi người có thể thấy đây là cái kết cấu nhện cây. Thì tụi nhện cây này nó sẽ leo lên cây và làm tơ ở trên cây. Vậy là cái hồ, cái kiểu nuôi của nó mình cũng phải làm khác với những con này ha. Dạ đúng rồi. Thì nhện đất nó sẽ cần cái diện tích mặt đất lớn. Còn nhện cây nó sẽ cần cái chiều cao. Sẽ làm cái hang như vậy để nó leo lên xuống ha. Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi. Đặc biệt các bạn, bên đây cũng sẽ là nhện cây. Anh trốn bên trong này nè. Dạ. Thì thường nhện cây nó còn chia hai dòng nữa anh. Nó em để ý em thấy có nhện cây nó sẽ làm tơ ở trên cây, và cũng có một số dòng nhện cây nó đào ở dưới đất. Nó làm sâu dưới đất luôn. Dạ đúng rồi, nó làm sâu dưới đất nhưng mà nó lại từ từ nó làm cái hình ống đi lên cao. Dạ, nhưng con này là anh thấy nó cái tơ nó dưới đất này. Dạ đúng rồi. Và bé này biết kết dính tơ với lại đất với nhau luôn nha anh, chứ không chỉ để riêng đất ra nha. Đây là đất kết dính với nhau qua tơ nè, bé tự hình thành kiến tạo ra nè. Smart dữ. Rồi, ở dưới đây thì em có những bé nhện hang. Đây là bé này sẽ đào hang và làm tơ ở bên ngoài. Tụi này thì nó có khác cái tụi này không ta? Về cái cấu trúc làm hang. Dạ thì nó sẽ khác đó anh. Thì mấy bé bên đây sẽ được gọi là New World, là những bé nhện đất, sống ở trên mặt đất. Và những bé bên đây được gọi là Old World, là sống ở bên dưới mặt đất. Bên dưới mặt đất. Dạ đúng rồi, thì những bé này cái này đất nó cũng cao hơn nè. Dạ đúng rồi, em sẽ dùng cho mấy bé đào đất. Mấy bé đang ở dưới hết rồi. Thì thường á, nhện này nó khá là hay. Anh mở đèn thì nó sẽ trốn hoặc là nó đứng im luôn. Thì chỉ khi nào anh tắt đèn nó mới bò ra. Dạ đúng rồi. Cái tụi này thì đất của nó có cần phải đặc biệt không? Dạ thì đất của tụi này á nó sẽ dựa theo cái công thức mà em cũng đã gọi là đúc kết lâu ra. Em sẽ không xài mùn dừa cũng như là những cái đất phổ thông bình thường. Em sẽ sử dụng một cái công thức đất riêng của em để giảm tránh những cái tình trạng bị rẫn đất cũng như là bị những cái con côn trùng khác nằm ở trong đất gây hại cho cái con nhện. Anh thấy ngoài cái chuyện em set up nó đẹp nè, nó cầu kỳ ra, nó bài bản ra thì em cũng còn đầu tư lắm. Em có thả vàng vô đây nè, dát vàng nè. Dạ. Thì cái này nó là cái đất ẩm anh. Ngầu thiệt chứ. Dạ, nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng khá là lung linh khi mà anh chụp hình. Anh dát vàng vô nè các bạn thấy không? Ngầu thiệt chứ. Thì ở trên đây mấy bé trên đây vẫn đang trong quá trình đào đất. Anh chưa có thấy được, thì ở dưới đây em sẽ giới thiệu qua cho mọi người cùng xem một cái tăng mà mấy bé đã đào đất xong tạo ra thành một cái hệ thống hang cho mọi người cùng coi ha. Đây. Đây. Nó đào lũng một cái lỗ gì luôn. Dạ đúng rồi, nó sẽ đào lũng một cái lỗ ở đây. Và đây là cái cửa vào của nó ở đây. Cửa vào ở trên. Hơi tối ha. Em rọi anh cái đèn xem đi. Dạ, nó có đây. trong đó không? Dạ hiện tại nó đang ở trong đây luôn á anh. Nó trốn góc nào rồi? Chắc là nó đi lên trên rồi. Dạ. Làm hay quá ha, nó không bị sụp cái này xuống ha. Dạ đúng rồi, mấy bé sẽ không có lấy đất ra bên ngoài mà mấy bé sẽ sử dụng cái chân để nén đất lại để tạo ra một cái hang nó cứng luôn, kết cấu cứng luôn. Dạ. Như con này là nó bò ra ngoài nè. Dạ. Em này là chắc mới bò ra, bị bật đèn cái chụp hình luôn rồi. Dạ. Thường là những cái loại này nè, cái này mình kêu bằng rêu ha hay là? Dạ cái này em gọi là rêu rừng. Cái này mình có cần phải làm ẩm nữa không? Dạ có anh.
Thì thường cái này thì 2 ngày em sẽ xịt ẩm một lần, cũng như là vừa cấp nước cho những cái cây này và cũng như là vừa cấp ẩm cho mấy cái con nhện này luôn anh. Cũng cầu kỳ ha. Dạ. Thì tụi này mỗi ngày em ngoài chuyện em xịt ẩm ra thì cho ăn đấy, cho ăn như thế nào ta? Dạ, thì nhện là một cái thú nuôi, thật sự là một cái thú nuôi rất là tốn ít thời gian của mọi người, và được những cái xứ ở bên phương Tây họ chọn làm một cái vật nuôi chủ yếu. Là tại vì nó không tốn thời gian của người nuôi. Mỗi một bé nhện như thế này ở kích thước nhỏ thì một tuần mình chỉ cần cho ăn từ 1 đến 2 lần là đủ. 1 đến 2 lần thôi. 1 đến 2 lần. Còn nếu như đạt đến kích thước massage như thế này nè thì 1 năm nó chỉ cần ăn 1 lần thôi anh. Ôi ôi. Dạ. Ngon vậy ta. 1 năm anh chỉ cần cho ăn 1 lần duy nhất. Ở nhà mà anh nuôi vợ nuôi con mà nó như vậy là êm lắm luôn á. Trời ơi, sướng quá vậy, sướng luôn anh. Thì mấy bé này á, nó lại đi, nó thì nói chung động vật nào trên thế giới cũng vậy. Có thể nhịn ăn nhưng không được nhịn khác. Mấy bé này cần nước để bổ sung vào trong cơ thể để lớn nè, cũng như là để bôi trơn những cái khớp bên trong cơ thể, tại vì nó là động vật chân khớp. Và cũng như là tạo ra cái chất nhờn để cho mấy bé trơn tru hơn trong quá trình lột xác. Và cũng như là cung cấp thêm nước vào trong cơ thể. Thì nhện này mình sẽ có 2 cách mình cho uống nước chủ yếu. Một á, là mình sẽ xịt nước vào trong đất luôn. Xịt vào đất này luôn. Dạ, thì mấy bé sẽ tự động giơ nanh và ép sát cái cơ thể xuống dưới đất để mấy bé tách nước từ trong đất ra để uống. Hay vậy? Dạ, đúng rồi. Tại vì cái tập tính của nhện nó sẽ là tha đất đi chỗ này chỗ kia để mà nó đào hang mà. Thì trong quá trình đó nó sẽ uống luôn cả nước. Và cái thứ hai nữa, nếu như mà mình không có thời gian đi, mình nuôi nhện không có thời gian, mình chỉ có thời gian tối về mình ngắm thôi, thì mình sẽ làm chén nước như thế này. Và mấy bé sẽ tự động biết đi tới và uống luôn anh. Hay vậy? Dạ, tự động ụp mặt vào nước uống. Còn khi mình cho nó cho ăn, anh không thấy cái rổ cho ăn ở đây nè. Khi mình cho ăn thì mình để như thế nào? Dạ, thì mấy bé này là động vật săn mồi, cho nên là mình sẽ không cho ăn bằng cái chén như những cái con động vật khác. Mình sẽ bỏ trực tiếp dế, sâu gạo hoặc là gián. Mà gián của mấy bé ăn phải là gián, không phải là gián nhà nha, mà là gián Red Runner hoặc là gián Dubia, những cái dòng gián mà đã được Dán có hiệu không? Dạ đúng rồi, dán mà không có vi trùng, dán mình có thể tự nuôi ở nhà được để mình đảm bảo được cái nguồn thức ăn nó sạch sẽ. Thì mình chỉ việc thả vào và mấy bé sẽ tự săn mồi. Nó cũng tương đối là đơn giản ha, tại vì nó là rồi. động vật sống mà bỏ vô rồi nó săn mồi thôi. Dạ đúng rồi. Như hồi nãy đâu đây anh thấy có một cái chỗ mình có cái con gián nè. Dạ đúng rồi, đây là những cái bé gián Red Runner mà em cho mấy con nhện ở trong sao đây. cái này em thả nhiều dữ người ta, thả nhiều gián dữ trong đây. Dạ. Hồi nãy em cũng có giới thiệu qua với anh là nhện là thường là nó sống riêng lẻ nhưng mà lại có một số dòng nhất định nó sống bầy đàn được. Thì ở đây em có dòng là Mono Centrobird Banfari. Tên thường gọi của nó là Socotra Island Blue Baboon, có nghĩa là những cái con này phân bổ ở đảo Socotra. Và những bé này có cái màu xanh dương. Thấy có một con ở đây nè. Dạ đúng rồi, nó sẽ có một bé nó đang nằm ở ngoài đây để nó chuẩn bị đi ăn nè. Dạ. Còn mấy con kia là núp trong đó. Dạ đúng rồi, mấy bé sẽ đào hang và trốn ở bên dưới đất anh. Nó làm một cái tổ nhìn rất là hoành tráng rồi. Dạ. Thì hiện tại ở trong đây em đang nuôi là tầm cỡ 40 cháu ở trong đây. 40 con? Dạ trong đúng cái rồi. hồ bơi lớn như vậy? Dạ đúng rồi. Và sau này tương lai là nó sẽ cần một cái hồ gấp 12 lần như thế này để nuôi đủ tất cả những con trong đây. Wow. Tại vì mỗi bé trong đây lớn lên sẽ từ 16 đến 18 cm. Nó bơi lớn? Dạ đúng rồi, nó rất là to. Khiếp vậy. Đây em sẽ cho anh coi qua một bé này mà nó đã làm tơ sẵn và nó to luôn cho anh coi. Giới thiệu cho mọi người những cái bé này lúc lớn lên nó sẽ như thế nào nha. Đây. Bé này tụi em còn được gọi là một bé khỉ xanh. Hoành tráng dữ. Dạ đúng rồi, rất là đẹp nha anh. Phân bố màu nó rất là lạ các bạn. Dạ. Nhìn nó phê lắm. Lông nó sẽ trắng giống y chang như tụi vượn vậy đó. Và chân của nó sẽ có cái màu xanh dương rất là đẹp anh. Và nhện này rất là hay. Khi nào mà anh có đèn vào á thì mấy bé sẽ sáng cái chân của mấy bé lên rất là đẹp nha. Đây, anh có thể thấy nè. Những cái chân của mấy bé có thể sáng lên. Cái màu nó sáng anh, nó bắt đèn ha. Dạ đúng rồi. Hấp dẫn. Nãy giờ chỉ xem sơ sơ rồi đó là bắt đầu thấy gây nghiện rồi đó. Dạ. Phê rồi đó. Kèo này là vài bữa đó mà anh mà chơi cái môn này nữa là anh cứ yên tâm đi. Có nhiều khách hàng của em họ sẽ lo là anh ơi nhà em nhỏ quá, em không có đủ chỗ nuôi thú cưng. Yên tâm đi, tại vì những cái bé này khi mà ở những cái size nhỏ mình mua mình chỉ tốn một cái hộp như thế này để mình nuôi thôi. Rồi, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì thông thường á người ta có thể nuôi bằng hộp bánh lăng hay là bất kỳ một cái hộp nhựa nào trong gia đình của mình, bỏ đất vào và đục lỗ để nuôi thôi. Thì nhện này nó cực kỳ dễ nuôi và mình có thể đặt ở bất kỳ một cái góc nào trong nhà
Nhưng mà anh thấy là nuôi như vậy nè mới gọi là nuôi nè. Dạ đúng rồi, thì thường mấy bé lớn thì anh mới có thể show off được mấy bé. Còn mấy bé này mà nó còn ở size nhỏ thì mình bắt buộc phải nuôi trong những cái hồ nhỏ. Tại vì sao? Thứ nhất là nếu mình nuôi ở hồ lớn cũng được, mấy bé cũng sẽ chịu, nhưng mà cái diện tích to quá khiến cho bé săn mồi không được. Thì sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện lớn của bé, nghĩa là bé sẽ không lớn được như cái ý mình mong muốn, nó sẽ lớn chậm hơn, hoặc là nhiều khi sẽ gây ra stress nữa. Con mồi nó sẽ núp và nó phát triển lớn hơn con nhện, và nó có nhiều khi nó sẽ ăn thịt lại con nhện của mình. Dạ. Thì thường mấy bé thì theo nước ngoài nuôi á, sẽ là đo theo cái kích thước chân. Thì tụi này họ sẽ đo rất là hay, có nghĩa là đây là cái cách để đo kích thước của một con nhện ha. Thì người ta sẽ lấy cái đỉnh của cái chân cuối cùng và cái đỉnh của cái chân thứ hai để người ta đo làm thành một cái kích thước của con nhện. Thì như mọi người thấy ở đây, con này nó đang nằm ở kích thước là 16 cm. Đây 16 cm. Thì cái diện tích nuôi chuẩn nhất cho nhện tarantula đó là gấp 3 lần chiều dài cơ thể. Và cao hơn đầu một gang tay là đẹp. Dạ. Biết rằng là cái con nhện này, anh nói chung là nhện đi ha, là nó có cái sự thu hút gì, nó có cái gì đó tiềm ẩn ở trong nó mà để mà em cảm thấy là hứng thú khi mà chơi nó, rồi mình hình thành thành cái tiệm như ngày hôm nay? Dạ thì thứ nhất là cái lý do để em cơ duyên đến với con nhện này nó là một cái lý do cực kỳ đơn giản. Đó là vào cái khoảng thời gian dịch, khi mà em đang muốn nâng cấp cơ sở mèo của em lên để em muốn làm một cái hồ tiểu cảnh để mà em trưng cho khách hàng đến, người ta coi mèo sẵn, người ta coi những cái tiểu cảnh lẻ, thì em lại set up một cái hồ. Em kêu là tại sao mình không thử nuôi một con nhện thử đi, tại nhện em có thấy qua là nhện nó làm tơ rất là đẹp. Thì em nghĩ nó sẽ giúp cho mình hoàn thiện cái phần còn lại của cái hồ hơn một cách tự nhiên nhất. Tại vì con người mình không thể nào làm một cái hồ nó cái kiến trúc nó tự nhiên được. Thì nhện nó sẽ thay mình làm cái chuyện đó. Và em đã mua một bé đầu tiên em nuôi, nhưng mà em không thông qua một cái kiến thức gì hết, và em đã lỡ làm chết bé sau 1 tháng em nuôi, tại vì em không cho bé uống nước. Thì xong sau này cái cơ duyên của em là em muốn nuôi lại. Thì em lại tiếp tục vào. Mình tức quá, mình nuôi chết, mình bực quá. Tức quá, em nuôi chết, nhưng mà con nhện nó là của người ta cho em nên em không biết cái chỗ mua. Thì em muốn mua lại nên em sẽ đi lên những cái hội nhóm để em tìm kiếm. Thì nhện tarantula này của mình á, nó có khá nhiều hội nhóm ở Việt Nam. Và những hội nhóm rất lâu rồi, có những hội nhóm lên đến 6-7 năm. Thì có nghĩa là đây là một cái môn chơi rất là lâu cho mọi người. Thì khi em bước vào em mới thấy wow, nó đẹp hơn cái con ở nhà em. Tại vì cái con ở nhà em nuôi là một cái con nhện đến từ Việt Nam. Thì em lại thích quá, em đi mua những cái giống nhện nhiều màu, cá nhiều màu với lại cá beta đẹp. Dạ đúng rồi, đúng rồi. Thì từ đó nó lại dẫn đến cái chuyện làm cho em mê. Và em lại để ý hơn ở cái đám này, đó là cái chuyện là khi mà em setup cho nó một cái không gian đơn giản thôi, thì em cho nó vào đó, tầm khoảng cỡ 1 đến 2 tháng sau, bé sẽ sử dụng cái trí tưởng tượng của bé để bé tạo ra thành một cái hang theo cái quy chuẩn của bé, là vừa an toàn theo cái cách mà không có động vật nào có thể xâm hại vào được cái khu vực của bé, mà vừa đẹp theo cái định nghĩa mà theo kích thước của bé luôn. Hay quá, nó giống như một cái thợ xây tự xây cái nhà cho mình, tự xây túp liều tranh cho mình. Như vậy thì nó phải quen môi trường ha. Dạ đúng rồi. Thì nếu muốn các bé quen môi trường á, thì mình phải hoàn toàn cung cấp cho mấy bé một cái môi trường hoàn toàn tự nhiên nhất. Dạ, thì đây là một cái môi trường sống rất là lý tưởng cho mấy bé, từ đất cho đến cây cối setup trong đây. Em đều cho bé là một cái thứ tự nhiên, nhưng mà với cái sự quản lý của con người. Là tất cả những thứ trong đây em đều đã được loại trừ hết tất cả những cái ký sinh, vi sinh trùng mà nó gây ra cái ảnh hưởng cái quá trình phát triển của bé. Thì ở ngoài tự nhiên không dám chắc một bé nhện có thể sống được tới 16 năm. Nhưng mà em sẽ đảm bảo chuyện đó khi mà nó bé được sống trong một môi trường an toàn nhất. Dạ. Cũng là một kiến thức hấp dẫn các bạn ha. Dạ. Mình bắt đầu mình thấy sự thu hút ở cái loại thú chơi côn trùng nhện này rồi đó. Dạ. Thì hiện tại á, trong tương lai của em đang cố gắng để em hình thành một cái shop thực thụ hơn là bây giờ mày cũng chưa phải là shop luôn á hả? Dạ, bao nhiêu đây cũng chưa phải là shop luôn. Dạ đúng rồi, đây chỉ là cái đam mê thú vui của em thôi. Mà mê là mê quá luôn á. Dạ đúng rồi, thì em muốn là em phải thực sự thành thục trong cái chuyện chơi thì em mới bán được. Để em chia sẻ những cái kiến thức tốt nhất đến cho khách hàng, để khách hàng giữ cái con vật nuôi một cái cách đẹp nhất, khỏe mạnh nhất, và cũng như là khách hàng vui nhất, thú vị nhất.
Dạ. Anh cũng chúc em trong tương lai gần thôi. Dạ, Chắc là em cảm ơn anh trong rất năm nay hoặc là năm sau mình sẽ thành một cái shop hoành tráng hơn, đẹp Dạ. hơn. Em sẽ cố gắng sang năm em sẽ có một cái shop đẹp hơn để anh Tuấn đến quay Anh cũng quay mỏi chân hơn, chia sẻ cho các bạn ha. Dạ. Mình cũng tham quan sơ bộ trên đây rồi, và cái tiếp theo anh muốn tham quan đó là cái room mà đóng cửa ở dưới đó. Tại vì thường cái gì mà mình kín kín á là mình có những cái hấp dẫn trong đó. Cái gì thường mà nó đóng lại thì thường là cái thứ nó bí mật ở bên trong, Hấp dẫn không? Dạ, thì em sẽ cùng dắt mọi người xuống tham quan qua cái phòng đóng kín ở dưới đó. Thì em cũng sẽ giới thiệu sơ qua cho mọi người là cái mảng thứ hai của em, như em nói như ban đầu á, là Tarantulan là đơn vị chuyên gia công và sản xuất những cái chuồng nuôi cho nhện. Thì ở dưới của em sẽ là Spy Room, là nơi mới dưới mới là chính rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Ở dưới mới là cái nơi em trữ nhện. Ok, bây giờ mình xuống mình tham quan các bạn ha. Sẽ cùng giới thiệu với mọi người, đây là cái bí mật mà anh Tuấn nãy giờ muốn coi. Đây là Spy Room của em. Yeah. Dạ rồi. Ở đây kho luôn trữ ha bạn ha. Em đang có một bạn kỹ thuật viên chuyên cho nhện ăn cũng như là chăm sóc nước cho nhện. Wow, bao nhiêu đây con? Mỗi ngày mình cứ chăm nước rồi này nọ cũng cực quá ha. Dạ. Mỗi cái hộp như vậy là một con luôn em à? Dạ đúng rồi. Cứ mỗi một hộp như thế này là em sẽ trữ một bé. Ở đây bạn còn kỹ lắm nè. Bạn ghi là ẩm nè, check đồ ăn nè, để nhớ ha. Dạ đúng rồi. Thứ mấy mình làm việc đó ha. Dạ đúng rồi. Rồi như vậy làm sao em nhớ tên được từng loại con ta? Dạ, mỗi bé thì em sẽ có ghi tên lên trên hộp cũng như là cái ngày mấy bé nó lột xác hết luôn á anh. Dạ, ở bên đây thì em chuyên để những cái bé size gọi là size cận trưởng thành. Thì những cái size này là những cái size gần như là lớn rồi, thì anh có thể nhìn thấy cái màu sắc của nó rõ ràng hơn. Có thể đưa lên hồ trên kia đúng không? Dạ đúng rồi, thì những bé này mình có thể đưa lên trên hồ bên trên kia được rồi. Đây. Cái đó tụi này cũng dễ nuôi ha, cái hộp bé bé là nuôi được rồi. Dạ đúng rồi, anh chỉ cần một cái hộp nuôi nó đủ thoáng với lại đất là bé đã sống rồi. Và không cần phải setup thêm chén ăn hay cái gì thêm cho nữa đó. Ở bên đây thì mình thấy có những cái hộp nhỏ nhỏ hơn nè. Cái này thì mình cầm lên được không em? Dạ được anh. Sợ nhiều khi là nó hoảng. Wow, dễ thương đó bạn. Vậy là một cái hộp như vậy là mình có thể nuôi được rồi hả? Dạ đúng rồi. Và cái hộp này là hộp chuyên dụng của nước ngoài họ sản xuất để mình cho nuôi luôn. Là nó đã đục lỗ sẵn. Cái này ở Việt Nam mình vẫn có thể mua được đúng không? Dạ đúng rồi, bên em cũng có nhận cung cấp cái này luôn. Thì mình sẽ đỡ phải mở hết nguyên một cái nắp hộp ra, mình chỉ việc một tay mình nhấc được cái này là mình cho ăn rồi. Dạ. Như cái này là trẻ em cũng có thể chơi được nè. Dạ đúng rồi. Hay quá. Cái này con anh ở nhà chắc là nó thích lắm. Dễ chịu lắm anh. Ở đây anh thấy có nhiều loại đồ ăn nè. Vậy là cái này là mỗi loại ăn khác nhau hả? Mà size khác nhau hả? Dạ đúng rồi. Thì ở cái size, mỗi size em sẽ cho ăn ở một cái kích thước sâu nhất định. Thì những bé size gần như là lớn thì em sẽ cho ăn sâu này hoặc là dế. Còn những bé nhỏ thì em sẽ cho ăn dán nhỏ này hoặc là dán lớn nếu như mấy bé size lớn. Còn không sẽ là sâu nhỏ như thế này luôn anh. Đây là sâu để em cho ăn. Thấy như vậy mình nói là có thể là nó tuần lễ nó ăn 1-2 lần, nhưng mà với số lượng nó nhiều như vậy rồi mình cũng phải có một cái kỹ thuật bài bản chăm sóc nhất định ha. Dạ đúng chứ rồi. Để mỗi ngày mình phải coi nó, chứ để không là nó có những khi nó bệnh hay là nó như thế nào đó. Dạ đúng rồi. Thì nhiều khi cứ vài tiếng em phải xuống check một lần. Thì ở nhện này nó sẽ có những bé sẽ bị cái tình trạng gọi là bad mold. Bad mold có nghĩa là một cái lần lột xác không được tốt cho lắm. Thì thường thì mấy bé sẽ bị gọi là dính cái xác lại trên cơ thể. Thì bắt buộc mình phải xử lý cho mấy bé bằng cách là mình cắt loại bỏ những cái phần xác nào đó mà nó còn dính lại. Còn đối với những bé mà nó còn dính trên 90% á, thì mình phải cho mấy bé vô một cái chỗ thực sự tối để mấy bé ổn định lại, mấy bé lột tiếp. Dạ. Lúc nãy mình có nói tới những cái loại nhện lớn á, thì nó có cái tập tính khác nhau. Không biết là ở đây những con nhện nhỏ nó có bị như vậy không? Trường hợp như vậy không? Hay là nó nuôi giống nhau hết? Ví dụ như là đào tỏi đất hay là ở trên cây vậy đó. Dạ thì nhện con nó cũng giống như nhện lớn vậy đó. Cũng vậy luôn? Dạ cũng vậy luôn. Mình cũng phải làm cái hồ nuôi như vậy luôn? Dạ đúng rồi. Thì em sẽ giới thiệu qua cho mọi người nhìn ha. Thì ở đây em sẽ có những cái hộp nuôi riêng biệt. Thì ở đây là hộp diện tích lớn nè. Thì như em có giải thích với anh, lớn thì em sẽ nuôi nhện đất. Đây. Đó, những bé nhện đất như thế này. Trên mặt đất đúng không? Dạ đúng rồi. Hoặc là hộp lớn mà dài như thế này em sẽ nuôi những bé nhện đào hang, đào tơ cũng được. Đây là những bé tự kiến tạo ra tơ cho mình nè. Người ta thấy đây, cái này là không phải em tự làm nha, mà mấy bé làm hết á. Làm sao mình làm được? Nhìn là biết nó làm rồi. Đó. Rồi. Và ở đây sẽ là bé này là lấy tơ để mà đắp đất.
Còn bé này là chuyên xài tơ luôn, 100% là tơ, không có lấy tơ đắp với đất. Đây. Wow. Đó. Thì những cái hộp này em dùng để nuôi nhện đất và nhện hang. Đẹp quá các bạn. Dạ. Còn mấy này là làm tổ trên cây. Trên cây, dạ đúng rồi. Thì đây là những bé nhện cũng cây. phải có khúc cây nữa. Dạ, đây. Đây là những bé nhện cây. Đây là mô hình thu nhỏ so với trên kia ha. Dạ. Đây em sẽ cùng cho anh và mọi người một cái cảm nhận gọi là đỡ sợ hơn về mấy bé ha. Đây để em lấy một cái bé khá là điềm ra cho mọi người cùng coi. Em đừng nói là đưa cho anh bỏ tay nha. Trời ơi, chắc chắn rồi, em muốn cái chuyện này lâu lắm rồi. Ngon vậy ta. Đây à. Wow. Đây. Đó. Nó cũng thân thiện ha. Dạ đúng rồi, như anh thấy rồi đó, mấy bé rất là thân thiện. Nó rất là thân thiện. Đó. Rất là thân thiện, rất là điềm đạm. Nó đi từ từ như khám phá vậy ha. Dạ. Và đây cũng là cái cách chơi 100% đối với nhện. Mình không có được rờ mấy bé. Không được mạnh tay với nó. Dạ đúng rồi. Hấp dẫn các bạn, đây là lần đầu tiên trong đời mà mình đụng phải một con nhện mà tương đối là size này cũng nhỏ so với bạn ha. Dạ. Nhưng mà với anh là nó bự lắm rồi đó. Đây em sẽ cùng cho anh đây là một bé nhện cây ha. Em sẽ cùng cho anh thử rờ một bé nhện đất. Đây. Em sẽ lựa một trải nghiệm rất là mới mẻ. Em sẽ lựa một bé ở bên đây ha. Bé này được gọi là màu sắc khá là đẹp. Wow, đẹp quá. Và bé này rất là hiền nha anh. Bé này có tên gọi nó có theo tập tính không ta? Thế là con loại đó nó hiền hay là cái con đó nó hiền thôi? Dạ đúng rồi, nó cũng sẽ theo tập tính là con đó nó hiền. Như bé này anh có thể bắt bóc như thế này luôn. Nó rất là hiền. Có những con thì nó sẽ khác hơn hả? Dạ đúng rồi, nó sẽ có những bé là nó sẽ hung hăng hơn xíu. Rất là đẹp các bạn. Một cái con động vật mình có thể cầm nắm này nọ. Cái này không còn cảm giác nó là côn trùng luôn các bạn. Dạ đúng rồi. Cái cách mà nó đi lên trên tay mình không có gây ra cái sự ghê cho mình như những cái con gián hay những cái con khác. Rất là nhẹ nhàng. Rất là phê ha. Đẹp nữa. Đặc biệt là nó đẹp mà nhìn nó có vẻ nó hoang dã, nó gì đó thích lắm. Dạ đây em sẽ cho anh coi thêm một bé nữa. Tạm thời mình cho bé này nó về nơi đi. Dạ. Đây. Ngoan, con này rồi, ngoan thật sự. Và đây như mọi người thấy bé này ngoan đến mức độ em có thể cầm như vậy để em bỏ vào. Đó. Nó rất là ngoan. Bé này ngoan lắm. Và đây là cái dòng nhện mà được nhiều newbie nuôi nhất. Là tại vì nó rất là hiền, nó rất là dễ thương, nó rất là tình cảm luôn anh. Và mình có thể chơi nó một cách bình thường mà nó không có gây ra cái chuyện là nó cắn hay nó gây hại với mình. Đây là một bé nó là màu hồng đó. Màu hồng đó. Đây. Màu hồng nam tính. Đây là màu hồng nam tính đây. Em sẽ cùng soi đèn cho anh coi. Thì bé này bình thường nó chưa soi đèn thì sẽ không có màu hồng đâu. Đây. Tất cả này là đều là 100% là tự nhiên đúng không? Mình đâu có nhân tạo được đúng không? Dạ đúng rồi. Đẹp quá, đẹp quá. Màu hồng này là màu hồng gọi là rose gold. Dạ đúng rồi, rose gold. Đó. Rất là đẹp. Đây, em cho anh Tuấn cầm thử nè. Bé này rất là hiền nha anh Tuấn nha. Nhẹ nhàng ha. Dạ, và bé này tuổi thọ lên đến 35 năm đó anh. 35 năm? Dạ đúng rồi. Thì tuổi thọ càng cao bé phát triển càng lâu. Thì bé này thường là từ 1 năm cho đến 2 hoặc là nửa năm mấy bé mới lột một lần. Đây là cách chơi các bạn ha. Mình không nên sờ soạng lung tung trên người nó. Mình chỉ cần đi tới đi lui như vậy thôi. Mình tránh ảnh hưởng tới nó. Cũng là một điều thú vị ha. Và đó giờ anh cứ tưởng là con nào, con vật thì mình cũng sợ chứ. Dạ đúng rồi. Đây là cái cách chơi với Tarantula. Hay là cái cách chơi phổ biến nhất. Đó, và như anh thấy nè, mấy bé sẽ bắt đầu giăng tơ nè. Đan tơ này để chi? Để mấy bé tạo ra một cái vòng gọi là an toàn. Để khi có một cái vật gì đó chạm vô tơ mấy bé sẽ biết. Mấy bé cảm nhận thông qua tơ. Cái độ bám của nó cũng rất là tốt. Dạ đúng rồi. Khi ngã nó cũng không rớt ha. Nhưng mà nó lại không hoàn toàn không gây đau tay mình nha. Nó bám tốt, nó rất là nhẹ nhàng, nó đi không có cảm giác luôn á. Dạ. Lúc nãy anh thấy ở trên kia thì anh thấy nó chơi nó cũng nhẹ nhàng, dạ, thư giãn lắm. Nhưng mà xuống đây là một cái phòng mình gọi là phòng break được chưa ta? Dạ, phòng này em chỉ được gọi là phòng keep thôi. Keep em thôi vẫn hả? chưa được gọi là phòng break. Tại vì hiện tại ở bên em vẫn chưa có bầy nhện con nào. Dạ đúng rồi, chưa đủ trang thiết bị và chưa có một cái bầy nhện con nào thực sự là do bên em sản xuất ra hết. Thì khi mà xuống đây rồi thì anh cảm giác nó có một cái gì đó mà nó gọi là nó hơi áp lực, hơi khó khăn. Dạ đúng thì rồi. Không biết rằng là mình gặp khó khăn như thế nào ở dưới đây ta?
Dạ, thì đây là bạn kỹ thuật viên của em, là người hàng ngày giúp cho em chăm sóc mấy bé mèo, mấy bé nhện ở dưới đây. Em là người chăm sóc mèo. Thì mấy bạn này thì chia sẻ lại là nếu như anh chăm 1-2 bé thì đó là một cái chuyện rất là bình thường. Nhưng mà ở đây với số lượng lên đến gần 500 bé. Wow, 500 bé. Thì cứ mỗi một bé anh thao tác chăm sóc cho uống nước. Bạn thao tác cho mọi người cùng xem cái cách cho mấy bé uống nước. Tỉ mỉ từng con một ha. Đúng là cái công việc gì nó cũng không phải là dễ ăn. Thường nhện thì nó không có uống nước trực tiếp nên mình sẽ cấp ẩm dưới đất. Mà nó uống nước thì nó sẽ cắm 2 cái vòi của nó xuống dưới đất để mà nó uống nước. Tách nước lên. Dạ đúng rồi. Tách nước lên. Anh thấy có một số loại em để cái phễu, cái ống đó đó là nó cũng như vậy hả? Dạ không, những cái nước cái này em sẽ dùng để làm cái nước kế, có nghĩa là để em canh vào cái độ ẩm của nó khi nó tụt xuống và em cho uống nước. Chứ không phải là nó vô đó nó uống. Dạ đúng rồi. Thì cái nhưng này mà nó từ cái đó nó có thể uống nước dưới đất được luôn mà đúng không? Dạ đúng rồi. Thì sau này em sẽ thiết kế ra một cái dạng giống vậy luôn, nhưng mà nó sẽ có một cái đầu nhỏ giọt xuống cái đất để mình đỡ cái tình trạng gọi là mình cho nó uống nước nhiều, mình mệt hơn. Mình sẽ gọi là công nghiệp hóa cái chuyện đó lên. Đỡ chăm sóc hơn đúng không? Dạ đúng rồi. Cái đó nó cũng hay á, tại vì mình cho uống nước như vậy mỗi ngày bao nhiêu đây con rồi mở ra mở vô thì nó cũng hơi khó khăn. Dạ đúng rồi. Ở trên đây có một con nhện rất là lớn rồi. Con này giống cái con lúc nãy anh ở trên lầu là bé này là bé Green Bottle Blue. Bé này là nằm ở cái size kích thước gọi là trưởng thành luôn rồi đó anh. Cũng là những cái kêu bằng lột da ha. Dạ đúng rồi, đây là những cái xác mà chưa có thông qua quá trình thẩm mỹ anh. Đây nè. Thì ở trên kia là thông qua quá trình thẩm mỹ thì nó mới em sẽ xếp cái xác cho đẹp lại. Còn nếu như mà một cái xác mà nguyên bản nó sẽ như thế này, nó sẽ co giúm lại như vậy. Xong rồi mình làm sao mình giãn nó ra? Dạ thì quốc tế nó sẽ có 2 cách. Đầu tiên đó là anh sẽ sử dụng nước anh pha với xà bông để anh ngâm cái xác này vô cho nó mềm ra. Wow. Còn không á thì em có một cái cách nhanh hơn. Có nghĩa là em sẽ sử dụng cồn để em xịt vô thì lúc đó nó sẽ mềm ra liền luôn. Dạ. Hay quá. Cồn là nhanh nhất. Anh tưởng đâu là bẻ nó ra, bẻ nó gãy nha. Dạ không, bẻ thì chắc chắn là nó gãy. Thì khi mà anh xịt cồn vô nó mềm thì mình sẽ làm được cái chuyện đó. Ồ, phía bên đây thấy một cái lồng lớn, cái này là nhện mình cưng lắm hay sao mà mình để cái lồng đẹp vậy? Dạ trong đây em nuôi khủng long anh. Ghê vậy? Dạ đây bé khủng long của em. Khủng long này ngon nè. Dạ em giỡn á. Đây trong đây là cái thú nuôi bò sát mà được gọi là em thương nhất từ trước đến giờ. Một trong những cái bé bò sát mà được gọi là chăm sóc cũng ít như nhện vậy đó. Nó chỉ cần cho ăn và uống nước thôi, chứ nó cũng không cần đèn đóm hay này nọ. Đây em cùng giới thiệu với mọi người. Đây là bé mập địch nhà em, bé Leopard Gecko. Wow. Bé này là được 4 tuổi rồi đó anh. Mấy anh này ảnh chơi đúng là mình gọi là liên hoàn á, tức là khi mà chơi con này là mình sẽ chơi thêm con kia, mình chơi thêm con nọ. Dạ. Cưng quá. Cái loại này anh cũng thích lắm nè. Dạ. Mà giống như là mình chưa có thời gian, mình chưa có duyên á, thành ra là khi mình mua về mình chơi mình sợ mình không có thời gian chăm sóc á. Dạ. Thì tội nghiệp nó, chứ cái loại này thì nó là cái dạng mà cầm nắm chơi được nè. Thì theo em nuôi bé này á, nó cũng là một cái bé mà được gọi là một bé nhện nhưng mà phiên bản có da. Nghĩa là 1 tuần anh cũng cho ăn 1 lần. Và anh chỉ cần cho nó một cái chén nước và một cái chén canxi thôi. Rồi về cái cách setup nuôi bé này nó cũng đơn giản lắm anh. Anh không cần phải một cái tăng như thế này đâu, anh cần một cái hộp với lại lót giấy là nó sống được rồi. Dạ, bé này là được con nuôi này dễ nhất. cầm nắm đâu đi chơi đâu được. Dạ, hiền nữa anh. Nó chưa bao giờ có cái hiện tượng mà nó cắn ai hết á. Rất là hiền. Cầm nắm đâu đi chơi đâu được, nhìn nó cưng. Đuôi nó cũng ú nữa nè anh, nhiều thịt lắm. Cưng à, tụi này nó có đứt đuôi không ta? Dạ, nếu mà ở size nhỏ thì đó là một cái cơ cấu hoàn toàn tự nhiên của tụi bò sát để mà lẩn trốn kẻ thù. Khi lỡ có ai giữ đuôi của nó thì nó sẽ bắt buộc phải ngắt bỏ để mà nó trốn. Thì mấy bé này lớn rồi thì với lại mình nuôi nó cũng điềm rồi nên là nó sẽ không còn có chuyện này nữa đâu. Sắp tới chắc cũng phải làm một con anh nó đang thích cái này nè. Dạ. Anh thì, nuôi cái gì là anh phải nuôi con đó. Thì thường em thấy nếu mà những đứa bé mà được tiếp cận với LG này sớm á, thì thường em thấy nó sẽ có một cái tình thương đối với động vật nhiều hơn. Tại vì LG này nó cũng là một dạng thú nuôi bò sát nhưng mà mang cái tố chất như là một cái con thú nuôi bình thường như chó mèo vậy đó. Giống chó mèo ha. Dạ đúng rồi. Khi mà đến với cái bộ môn côn trùng nhện này nè, dạ, mèo á, thì trước đó em làm nghề gì ta? Dạ trước đó thì em làm thợ sửa xe cũng như là em làm chăm sóc xe.
chăm sóc xe? Dạ, em chăm sóc xe máy với lại xe mô tô. Thì sau khoảng thời gian đó em lại chuyển qua em kinh doanh buôn bán về vape, thuốc lá điện tử. Nhưng mà em chơi bên cái mảng vape về gọi là chơi về nghệ thuật của vape á, những cái vape mà người ta custom theo ý định. Dạ đúng rồi. Thì em chơi bên thị trường đó cũng một khoảng thời gian, xong rồi sau đó em lại bén duyên với cái nghề nuôi mèo. Nuôi mèo thì em nuôi chung với vợ em. Xong rồi em cũng thấy là thời gian em ở nhà nhiều quá, em vừa làm graphic design rồi em cũng làm mèo thì em lại dư thời gian ra. Em cũng muốn một cái nghề của em nó được mở rộng thêm về cái ý tưởng setup. Cho nên em mới bén duyên đến với cái bộ môn Tarantula này. Thì nó vừa thỏa mãn được hai cái cơ duyên đam mê của em. Thứ nhất là về thiết kế, với cái thứ hai nữa là về nuôi. Thì Tarantula này nó vừa mang lại cho em một cái vẻ đẹp của nó khi nuôi, cũng như là một cái vẻ đẹp về cái hồ để mình nuôi nó nữa. Và cũng như là về cái cách mà nó ăn uống, nó set up cái chỗ nó sống. Thì đây cũng là một cái môn khá là mới với em, nhưng mà em sẽ cố gắng gọi là phát triển cái môn này theo một cái hướng tốt nhất cho Việt Nam mình. Anh thấy có rất là nhiều cái bộ môn chơi khác nhau, nhiều cái loại hình kinh doanh khác nhau, như cá cảnh nè, là cây cảnh. Không biết là tại sao vợ chồng em lại chọn mèo hoặc là nhện như vậy nè? Dạ thì thứ nhất á, là chó mèo á, nó là một cái mô hình kinh doanh không được gọi là quá mới mẻ ở Việt Nam mình. Nó cũng là một cái mô hình khá là lâu rồi, nhưng mà em vẫn thích chó mèo là tại vì em là một người có tình yêu thương động vật. Em cũng muốn gọi là mang những cái sản phẩm của mình như là những cái bé mèo chất lượng nhất đến tay khách hàng. Tại vì trên thị trường nó cũng sẽ có những cái chỗ họ kinh doanh tốt và cũng có những cái chỗ họ kinh doanh chưa được tốt cho lắm. Thì em sẽ cố gắng để mà mang đến một cái chất lượng dịch vụ tốt hơn cho khách hàng của em bên về mèo cũng như là bên thị trường thú cưng của em. Còn nói về nhện này á thì nó lại trái ngược hoàn toàn với cái vẻ xinh đẹp của mèo. Nhìn nó gai góc hơn hả? Nhìn nó gai góc hơn, nhưng mà nó cũng có một cái điểm chung, đó là đẹp nhờ bộ lông. Với là mèo nó cũng đẹp nhờ bộ lông, nó cũng phân chia theo màu, cũng phân chia theo gọi là hình thể của con mèo. Thì nhện nó cũng sẽ như thế, nó cũng sẽ chia theo màu sắc của lông cũng như là hình thể form dáng của nó. Thì em thích cái bộ môn này nữa là đây là một cái thị trường không được gọi là mới ở Việt Nam mình, cũng đã rất là lâu rồi, nhưng mà chưa có anh em nào phát triển nó để nó trở thành một cái bộ môn được gọi là popular, được gọi là phổ thông cho mọi người biết đến, như là cá cảnh hay là mèo hay là chim hay là những cái thú nuôi khác. Thì em muốn mang đến một cái gọi là một cái vẻ ngoài hung dữ, nhưng mà tiềm ẩn bên trong lại là một cái con vật hết sức dễ thương, hết sức là thân thiện, gần gũi và cũng như là đẹp theo cái cách mà tự nhiên ban tặng cho nó, chứ không thông qua cái quá trình mà mình lai tạo để tạo ra được nhiều màu sắc hơn. Và đó cũng là một cái điểm hay trong cái cách chơi nhện Tarantula này, có nghĩa là quốc tế cũng như là những cái sàn mà chơi cái môn này họ cấm cái chuyện hybrid. Họ không cho phép like khác giống hay là like khác dòng, like khác chi với nhau. Nhưng mình mix là khác là không được. Dạ đúng rồi, họ sẽ không cho mình cái chuyện đó xảy ra, và họ bắt buộc mình phải giữ vững được cái nguồn gen. Đó là cái thú chơi nó cũng được gọi là hay, có nghĩa là con người mình không thể gọi là can thiệp vào tự nhiên để cho tự nhiên tự đánh giá, tự định đoạt cái gọi là cái giá trị của con vật, và con vật nó vẫn sẽ nằm ở cái giá trị đó mãi mãi thôi anh. Dạ. Và cái thứ hai nữa ở cái tụi nhện này á, nó khác hơn so với mèo á, là mèo mình có thể sinh sản quanh năm, nhưng mà nhện á, thì mỗi con đực nó chỉ có thể giao phối được từ 1 cho đến vài lần duy nhất trong cuộc đời nó. Và sau cái lần giao phối đó nó chỉ sống được vài tháng nữa rồi nó mất thôi. Hoặc nếu như nó không giao phối thì cũng vài tháng, vài năm sau nó mất. Là tại vì con nhện đực nó chỉ sinh ra lớn lên chỉ về đúng cái mục đích sinh sản thôi. Và con cái cũng vậy, mình cũng phải nuôi ở một cái khoảng thời gian lâu thì nó mới đến được cái size lớn để mình cho giao phối, để mình có được một cái bầy con. Thì
cái thú chơi này nó cũng đã được thiên nhiên sắp đặt và định nó sẵn là nó luôn luôn ổn định rồi, cho nên em chọn cái thú chơi này là như vậy. Cái bộ môn côn trùng này em chơi được bao lâu rồi? Dạ, em cũng chia sẻ với anh đó là như mọi người nhìn thấy thì mọi người sẽ kêu ồ em chắc chơi cũng lâu rồi ha, nhưng mà thực sự thì không. Em chỉ mới là một người mới chơi trong cái môn này thôi. Và tính đến tháng 4 thì em mới tròn 1 năm. Một năm thôi. Dạ, là em mới được có 9 tháng thôi. Vậy là cái này nó sau mèo cũng được vài tháng thôi. Dạ đúng rồi, sau mèo của em được vài tháng thôi. Anh thấy là em rất là hay, tại vì về cái khối lượng kiến thức nè, về cái sự chăm sóc, cái sự tỉ mỉ trong công việc, cũng như là cái độ am hiểu của em về cái sản phẩm, cái vật nuôi của em nuôi. Dạ. Rất là tinh tế, rất là tỉ mỉ và rất là kiến thức á. Dạ. Cho nên là anh nghĩ là em phải là một người có từ phải 5 tới 10 năm về những cái bộ môn này. Dạ. Thì không nghĩ là ngắn hạn vậy mà có khối lượng kiến thức lớn vậy. Dạ thì em cũng nói chung là vừa cảm ơn những anh em đi trước ở Việt Nam, cũng như là cũng cảm ơn những người đã tìm ra những cái tên, những cái con nhện này, cũng như là cảm ơn những cái người đã giữ cái cộng đồng chơi ở nước ngoài để cho em có được một cái khối lượng kiến thức em thu nạp lại từ những người cũ khá nhiều, chứ không phải là tự bản thân em có khả năng để mà em tìm hiểu ra được. Bắt buộc em phải sâu chuỗi kiến thức từ những cái nguồn uy tín từ nước ngoài, cũng như là từ những anh em chơi lâu năm để em đúc kết kiến thức cho em được như ngày hôm nay. Dạ. Thì trong cái thời gian ngắn hạn như vậy, dạ, khi mà em mở tiệm ra, dạ, thì em có gặp khó khăn gì không? Dạ, cái điều khó khăn duy nhất của em đó là vấn đề về tài chính. Em bắt buộc phải chạy liên tục 4 nghề để em có được một cái khối lượng về tài chính lớn để em đầu tư như thế này. Tại vì hiện tại em đang chưa mở mô hình của em qua kinh doanh, em chỉ mới là vẫn đang chơi giao lưu này nọ. Dạ, vẫn đang open cái showroom và em vẫn chưa cho mở khai thác để tham quan. Tại vì đối với em như thế này vẫn là chưa đủ. Và em muốn vào một cái khoảng thời gian sớm nhất, có thể là 3 đến 4 tháng nữa, em sẽ khai trương được Tarantulan cũng như là Spy Room để mang đến một cái nơi chơi, một cái sân chơi, một cái địa điểm để anh em đến có thể chụp hình, được trao dồi những cái kiến thức, được sờ mó, được nhìn tận mắt những bé nhện mà từ khắp những cái đất nước khác nhau được quy quần lại ở đây. Và em muốn nữa là em sẽ phát triển thêm về những cái môn chơi từ thời xưa của em, như là em chơi về bò sát là cũng lâu, và như em biết anh Tuấn qua cá thì em sẽ muốn sau này em phát triển về cái mô hình thủy sinh, về mô hình bán cạn, cũng như là về cái cá beta. Nhưng em sẽ kết hợp 3 thứ đó lại thành một, và em sẽ biến cái cuộc chơi nó sẽ mới mẻ hơn, nó đa dạng hơn. Dạ đúng rồi. Cũng mong chờ cái ngày đó. Dạ. Cái ngày mà anh sẽ được nhìn thấy em là chủ một cái cửa hàng, một cái showroom mà nó đa dạng sản phẩm. Dạ. Lúc đó thì khi đó thì chắc là mà anh em mình sẽ nói về một câu chuyện khác. Dạ đúng rồi, em sẽ chắc chắn là em với anh sẽ có nhiều câu chuyện để chia sẻ hơn, tại vì em chắc chắn sẽ phải học lại kinh nghiệm từ bên cá của anh rất là nhiều. Ở đây thì anh thấy em kinh doanh đang là 2 loại hình, dạ, 2 loại hình sản phẩm, thì sau này em lại còn muốn là kinh doanh thêm 4 loại hình, 6 loại hình. Dạ. Không biết là tại sao mình lại không tập trung vào một loại hình thôi, giống như thí dụ như là công việc anh thấy đây em có mèo nè, dạ, mình có thể là mở một cái mèo len hay như vậy. Dạ. Tại sao mình lại kinh doanh 2 loại hình, mà anh thấy là trong tương lai mình có mong muốn là 4 tới 6 loại hình. Dạ thì trong tương lai của em muốn dự án của em là sẽ có thêm một số những cái loại hình nữa, như là The Plan, hay là những cái showroom khác mà em chưa suy nghĩ ra tên. Em muốn nó đa dạng như vậy là tại vì aquarium này. Dạ đúng rồi, là tại vì thứ nhất á, là ngành nghề nào cũng vậy ở Việt Nam, không chỉ có riêng em mà sẽ có rất nhiều những anh em sẽ làm chung. Em muốn mỗi ngành em làm thêm như vậy để em bổ sung thêm nhiều kiến thức cho bản thân mình hơn. Cũng như em là một người rất là đam mê động vật, có thể showroom nó là một cái gì đó mang theo ý nghĩa gọi là vừa dùng để kinh doanh, kiếm về tài chính cho em, nhưng mà vừa cũng là một cái thứ để thỏa mãn cái đam mê của em là thứ nhất. Em muốn trong tương lai của em không chỉ đơn giản như vậy. Em ở Việt Nam em thấy cũng có rất là nhiều anh tự tay mở được riêng một cái sân chơi rất là to, nuôi nhiều, như anh Dương hay là những cái anh như anh Nam Ngô đồ này nọ rất là to. Thì em cũng muốn là tương lai em sẽ được một phần như vậy giống như mấy anh, nên là em mới muốn mở rộng là ra. anh thấy cái sự đam mê, cái nhiệt huyết của em, dạ, thành ra là nó rất là lớn, thành ra là
cái chuyện không sớm không muộn, trong tương lai em sẽ thành một cái cơ sở, nói chung là một cái loại hình mới kinh doanh về sinh vật cảnh mà nó đa hình dạng, ở trong đa sắc thái trong đó, thì đó cũng là một cái ý tưởng hay. Anh nghĩ là trong tương lai em sẽ đạt được cái mục đích đó thôi. Dạ, em cũng sẽ cố gắng trong tương lai. Em cảm ơn anh Tuấn rất nhiều. Với em là một người mà đã làm từ rất là nhiều nghề rồi, làm rất là nhiều nghề, cũng trải qua nhiều cái sóng gió, cũng trải qua nhiều cái công việc khác nhau, thăng trầm khác nhau, rồi cuối cùng mình cũng quay lại với đam mê. Thì không biết là em có những cái lời chia sẻ nào với những bạn mà cũng có cùng đam mê với mình, hoặc là họ cũng có suy nghĩ rằng là em sẽ đầu tư toàn thời gian vào cái đam mê của mình để thứ nhất là mình được thỏa mãn đam mê, thứ hai là mình có thể là kiếm thu nhập từ cái đam mê đó. Thì chia sẻ đầu tiên của em đến với tất cả những người chơi bet đó là việc đầu tiên để muốn giữ được một cái phong trào chơi nó vững, nó mạnh, đúng nghĩa, thì chúng ta phải cùng nhau gọi là giữ giá trị chơi. Giữ giá trị chơi ở đây là như thế nào? Chúng ta hãy giữ được cái giá trị của con vật nằm ở đó theo cái giá trị trường tồn. Thì mình không có nhiều thứ để quy định, nhưng mà mình có thể quy định vào cái gọi là cái vấn đề về tiền mặt. Thứ nhất là anh em hãy đừng có vì lợi nhuận mà mình gọi là làm giảm giá trị của con vật nuôi mình xuống. Với cái thứ hai nữa, như anh nói với em, đó là làm sao để cho những bạn trẻ mới có được cái đam mê. Thì thứ nhất, để nuôi được đam mê, đầu tiên mình phải có tài chính trước. Thì đầu tiên nếu mình muốn đem đam mê lên để làm thành một cái nguồn tài chính đầu tiên á, thì bắt buộc mình phải đi làm ở bên ngoài, mình phải đi làm thêm nhiều để mình có nhiều tiền, nhiều cái tài chính để mình đầu tư vào cái đam mê, để mình hiểu thêm nhiều về đam mê trước đã. Mình phải hiểu được cái đam mê đó, mình phải giữ được cái đam mê đó, mình phải nuôi được cái đam mê đó, thì mình mới dám mình chia sẻ cái đam mê đó. Thì mình chia sẻ, đầu tiên mình chỉ chia sẻ kiến thức thôi, đó là những thứ vô hình nhưng mà mang lại cái giá trị hữu hình. Xong rồi tiếp tục khi mà mình đã làm ra được những cái giá trị hữu hình đó rồi, thì mình mới có cái giá trị nguyên hình, hiện hình, hữu hình. Hiện hình đó là cái tài chính. Thì bắt buộc mình phải có mình phải đi làm ở bên ngoài nhiều để mà mình trải qua nhiều cái sóng gió để mà mình có cái động lực mình giữ cái đam mê mình hơn. Chứ mình đừng để cái đam mê của mình nó nhất thời quá rồi mình lại ảnh hưởng đến những cái anh em mà họ có cái đam mê lâu đời. Nghĩa là đừng chạy theo cái đồng tiền để mà mình làm mất cái đam mê của mình. Hãy chạy theo cái đồng tiền để mà tạo dựng ra được đam mê của mình. Đó là cái ý mà em muốn đến cho những cái bạn mà mới chơi. Và cái lời cuối cùng của em đó là nếu như các bạn chưa thực sự có kiến thức để chơi, chưa có nền móng để mà chơi, thì tốt nhất các bạn hãy tham khảo tài liệu từ nước ngoài. Nếu như các bạn có cái vốn từ vựng tốt, hoặc là bây giờ tài liệu của nước ngoài họ cũng đã soạn thảo ra để mình Google dịch tốt nhất có thể rồi, thì em nghĩ đó là một cái nguồn kiến thức cực kỳ to lớn. Và đó là 90% kiến thức em đang có hiện tại bây giờ là từ nước ngoài, là từ những cái nước mà họ đã phát hiện ra cái con này để cho mình có cái thú chơi. Thì anh cũng thay mặt các bạn xem kênh cảm ơn những cái lời chia sẻ của em. Chắc chắn rằng là khi các bạn xem kênh thì các bạn cũng sẽ hỏi rằng là mình có thể là hỏi anh Quân xem là những cái kiến thức đó mình có thể anh Quân có chia sẻ được hay không. Thì không biết là em có sẵn lòng để mình chia sẻ không? Dạ thì em cũng không có muốn giấu với mọi người, em là một admin trẻ tuổi của Hội Nhện Việt Nam. Tại vì em được công nhận là do em có thể là do em chơi nhiều bé đi thì cũng sẽ được anh em cho quản lý group. Nhưng mà em sẽ cố gắng gọi là support anh em 24/24 nếu anh em có những câu hỏi nào về Tarantula. Và nếu tốt nhất anh em hãy nên ghé qua bên showroom để mình được trực tiếp được nghe lời từ em. Tại vì thực sự là mình nói mình không có tốn sức, mình đánh rất là tốn sức. Và lại thực sự là nhiều khi mình đánh mình đánh chữ mình sẽ không tới nơi mình trải nghiệm tốt hơn. Đúng rồi. Dạ. Và hai nữa là ngoài trừ nhện này ra, côn trùng này ra thì còn mèo nữa. Những bạn mà đam mê yêu thích mèo, có cần cái kiến thức, kinh nghiệm, hoặc là mình có thể tới đây để mình chọn cho mình một bé mèo ưng ý thì có thể là đến với lại tiệm cô bạn Quân Mèo Shop ha. Thì em cũng có một cái món quà nho nhỏ từ shop của em gửi tặng cho anh Tuấn. Có quà luôn? Dạ. Đây là cái móc gắn chìa khóa của shop em. Hay quá bạn.
một cái kỷ niệm ha. Dạ rồi. Anh cảm ơn em nhiều. Dạ anh. Thì cũng cảm ơn bạn Quân vì buổi chia sẻ ngày hôm nay. Cảm ơn bạn vì cái buổi tham quan shop mèo cũng như là shop côn trùng nhện của bạn. Một lần nữa cũng xin gửi lời cảm ơn đến với tất cả những người xem và cũng như là anh Tuấn đã giúp cho em được có một cái buổi quay thật là tốt như ngày hôm nay. Và mình cũng sẽ gửi một cái lời động viên đến tất cả mọi người là nếu có đam mê hãy cố gắng giữ đam mê, và tốt nhất là giữ đam mê một cách lâu nhất có thể. Ok, cảm ơn em rất là nhiều. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào.